Vào thời điểm bọn người Phao Ca Hội và giáo đoàn Thánh Linh Hắc Thủy chuẩn bị đánh nhau, những xác chết nằm trên đất đều bị cây quái thú đó hấp thụ. Lúc này, số lượng người của giáo đoàn Thánh Linh Hắc Thủy và Phao Ca Hội gần như ngang nhau. Người trong áo tím lúc này lạnh lùng nói: "Ngài là ai? Có dám nói rõ tên tuổi không? Ông đây là Hứa Chiếm Thủy của Phao Ca Hội Tây Xuyên. Biết điều thì mau cút đi, nếu không tôi sẽ lấy mạng các người." Nghe thấy lời đe dọa của Hứa Chiếm Thủy, người trong áo tím lập tức ra hiệu. Lập tức, đám tay chân của giáo đoàn Thánh Linh Hắc Thủy bắt đầu nổ súng. Nhưng Hứa Chiếm Thủy chỉ có thể vội vã tránh né, còn những người của Phao Ca Hội thì núp sau cây, rồi tấn công lại đám tay chân mang súng bằng ám khí. Nhưng trong lúc cuộc chiến đang căng thẳng, không ngờ một nhóm người khác lại từ một bên xông ra. Nhóm người đến chính là người của Mã Tam Đao Tây Bắc. Sau khi Mã Tam Đao dẫn người đến, ông ta liếc về phía Hứa Chiếm Thủy và hỏi: "Anh bạn, các người thuộc phe nào?" "Tôi là Hứa Chiếm Thủy của Phao Ca Hội Tây Xuyên, hy vọng anh bạn giúp đỡ. Chém chết đám rác rưởi Đông Nam Á này, sau đó chia chiến lợi phẩm ra làm hai. Chúng ta chia đôi, ok không?" "Được, tôi là Mã Tam Đao Tây Bắc, ở quê hương của chúng ta, hàng tốt không đến lượt đám giặc ngoại bang này mơ tới. Hôm nay, Mã Tam Đao tôi sẽ trở thành bạn của các người, cùng nhau xử lý đám giặc Đông Nam Á này." Nói xong, Mã Tam Đao dẫn theo đám thuộc hạ xông lên phía trước, rồi thấy Mã Tam Đao ra tay một nhát, đánh bay đám người cầm súng. Tôi mới nhận ra thực lực của Mã Tam Đao thật sự không yếu. Hơn nữa, khi đối phó với cao thủ đỏ của giáo đoàn Thánh Linh Hắc Thủy, chỉ bằng 2 chiêu đã chém đôi đối phương. Rất nhanh chóng, những người trong áo đỏ đều ngã xuống đất. Nhìn thấy tình hình không ổn, người trong áo tím vung tay lên, khiến một đám côn trùng đỏ bay xung quanh. Chúng lao về phía Mã Tam Đao và người của Hứa Chiếm Thủy. Nhân lúc này, người trong áo tím lập tức biến mất trong bụi cỏ. Dù Mã Tam Đao và Hứa Chiếm Thủy đã tránh được sự tấn công của côn trùng, họ không đuổi theo người trong áo tím. Giáo đoàn Thánh Linh Hắc Thủy chỉ còn lại một cao thủ trong áo tím, người đó cũng không dám xuất hiện nữa. Hiện tại, hai người đều chăm chú nhìn vào quả trên cây. Hứa Chiếm Thủy của Phao Ca Hội Tây Xuyên, cảm ơn Mã huynh đã giúp đỡ. Chúng ta không cần phải câu nệ, những quả trên cây quái thú chắc chắn là đồ tốt. Tôi vừa nhìn qua, tổng cộng có 18 quả. Chúng ta chia đều, mỗi người một nửa thế nào? Huynh đệ đồng ý, sau đó, chúng ta để người ở lại bên dưới, còn hai chúng ta lên lấy. Được không? Được, làm vậy đi. Hứa Chiếm Thủy ngay lập tức đồng ý. Dù hai người nói rất thoải mái, nhưng mỗi người đều giữ cảnh giác. Dù sao đây cũng là đồ tốt, biết đâu một lúc nữa, cả hai bên có thể xảy ra xung đột lớn. Hai người vừa nói vừa hướng về phía cây quái thú, chưa kịp leo lên, một giọng nói lạnh lùng đột ngột truyền đến. Những thứ trên cây quái thú, chưa đến lượt các người lấy. Giọng nói đó, bất ngờ có một người từ trong bụi cỏ xuất hiện. Giọng nói nghe rất quen thuộc, tôi và Ca Sang ngay lập tức nhìn về phía người đó. Hóa ra chính là sứ giả Kim Tôn mà trước đây đã giao chiến. Hắn có thêm một bộ Huyền Vương và Mộc Vương, ba người trông có vẻ khá lôi thôi, quần áo trên người cũng dính đầy máu, không biết trước đó đã gặp phải chuyện gì. Lúc này tôi càng lo lắng hơn cho đạo sĩ Lôi Thái. Không biết đạo sĩ Lôi Thái có gặp phải bọn họ không? Lúc này, Mã Tam Đao và Hứa Chiếm Thủy nhìn ba người ăn mặc kỳ lạ, nhìn là biết không phải người Trung Hoa. Hơn nữa, chỉ có ba người. Lập tức, Hứa Chiếm Thủy nói đầy khí phách, là ai không thắt chặt dây lưng, mà để ba người các ngươi lạc mất. Thật là to gan, những báu vật trên cây quái thú không đến lượt chúng ta. Có phải là của các ngươi không? Đúng là của chúng ta. Nhận ra ngay thì nhanh chóng rút đi, nếu không, các ngươi sẽ toàn thân thương tích. Cho ngươi thể diện ngươi không cần phải không? Ba người các ngươi còn dám kiêu ngạo trước mặt chúng ta. Hãy hỏi xem dao của ta có đồng ý không? Mã Tam Đao cầm dao dài trên tay chém về phía sứ giả Kim Tôn. Nhưng sứ giả Kim Tôn đứng đó không hề động đậy. Một đòn chém mạnh mẽ của Mã Tam Đao ngay lập tức rơi xuống người sứ giả Kim Tôn. Kèm theo tiếng kim loại va chạm, hứng chịu đòn chém đó, sứ giả Kim Tôn vẫn không hề nhúc nhích. Trên người hắn không có chút thương tích nào. Nhìn thấy cảnh này, Mã Tam Đao và Hứa Chiếm Thủy đều ngây người. Trên mặt họ hiện rõ vẻ hoảng sợ, các thuộc hạ của họ càng cảm thấy không thể tin nổi. Thật là khủng khiếp, tên này quả thật là bất khả xâm phạm, có thân thể kim cương không hỏng. Lúc trước chúng ta không thể đánh trúng hắn, cũng là vì trên người hắn không có điểm yếu. Nhưng việc Ca Sang có thể đâm trúng hắn thì thật khó tin. Mã Tam Đao bị chém một đòn đau liền nói với Hứa Chiếm Thủy, Hứa huynh, những người Tây vực này nhìn là biết không đơn giản. Chúng ta cùng nhau đối phó với người trước mắt thì sao? Được thôi, tôi không tin không xử lý được hắn. Sau đó hai người họ cùng nhau tấn công sứ giả Kim Tôn. Một số thuộc hạ cũng lao vào, nhưng ngay khi vũ khí của họ chạm vào sứ giả Kim Tôn, một luồng năng lượng từ sứ giả Kim Tôn bùng lên. Mọi người bị văng ra xa. Trong thế giới của các tu sĩ, số lượng không phải lúc nào cũng có ưu thế. Cũng phải xem thực lực của đối phương, những người bái hỏa giáo này có thực lực vượt xa họ. Khi hai bên ra tay, sứ giả Thủy và sứ giả Mộc cũng bắt đầu hành động. Chưa kịp phản ứng, những dây leo đã xuyên thủng Mã Tam Đao và Hội Bảo Cái. Tốc độ phát triển của những dây leo này còn mạnh hơn nhiều so với hiệu quả của Lôi Thái đạo sĩ. So với Lôi Thái đạo sĩ, hắn chỉ là tay nghiệp dư. Khi sứ giả Thủy ra tay, người bị chạm vào đều trở thành đá. Tình hình ngay lập tức nghiêng về một bên, thấy họ liên tục ngã xuống, tôi không khỏi cảm thấy xót xa. Ca Sang, Hội Bào Cái và Mã Tam Đao Tây Bắc cũng là những anh hùng.
mà giờ bị người bái hỏa giáo làm mất thật là đáng tiếc. Chúng ta sẽ xông ra, cứu hai người họ ra. Được, bạn đối phó với sứ giả thủy, các bạn không sợ chết sao? Những người bái hỏa giáo này quá mạnh, nếu cuộc tấn công lén không thành công, chúng ta đều sẽ bị họ xử lý. Nếu bạn sợ, thì đi về, chúng tôi sẽ lên trước. Coi thường ai vậy? Tôi cũng không phải là người tham sống sợ chết. Khi tôi và Ca Sang chuẩn bị lao ra, bỗng dưng một con rồng lửa đỏ từ một bên xuất hiện. Nó rơi thẳng vào người sứ giả mộc, ngay lập tức thiêu đốt sứ giả mộc. Cả những dây leo trên mặt đất cũng bốc cháy. Lửa khắc chế gỗ, và đòn lửa này rất quen thuộc. Đó chính là chiêu thức của Lôi Thái đạo sĩ. Lửa rồng có sức mạnh mạnh mẽ như vậy, chắc chắn là Lôi Thái đạo sĩ đã dùng thêm vàng phù mới có sức mạnh như vậy. Nhưng sứ giả mộc lập tức sử dụng một viên ngọc nước dập tắt lửa trên người. Nhưng lúc này sứ giả mộc đã trở thành than đen. Chẳng bao lâu sau, tôi thấy Lôi Thái đạo sĩ hiện ra, cầm thanh kiếm gỗ sét đi ra. Ôi, các bạn cũ, lại gặp nhau rồi. Xem tôi nhiệt tình với các bạn thế nào. Lần đầu gặp mặt đã cho các bạn một cái ôm ấm áp. Sứ giả mộc chắc chắn cảm nhận rất sâu sắc. Ba người bái hỏa giáo nhìn thấy Lôi Thái đạo sĩ, thực sự tức đến mức muốn bốc khói. Lại là ngươi là quỷ dữ, hôm nay ta nhất định phải xử lý ngươi. Nhưng khi nói chuyện, anh em của tôi và Tiểu Béo đã xuất hiện. Ngay cả đám lão đạo của Tháp Vân Sơn cũng đã đến đủ. Lập tức ba người bái hỏa giáo cũng có phần e ngại. Dù sao có nhiều người từ các môn phái Trung Hoa như vậy, người Trung Hoa chúng ta luôn đoàn kết. Dù có đánh nhau trong nội bộ thế nào, thì khi đối phó với bên ngoài, tất cả đều đồng lòng. Nhiều người như vậy không thể không xử lý ba người họ. Bạn có biết tại sao lão Lục Quốc lại được gọi là lão Lục không? Đó là vì trong mắt lão Lục không có khái niệm về quá trình. Chỉ cần có thể đánh bại đối phương, họ sẵn sàng làm bất cứ điều gì. Khi môn phái của chúng ta gặp ba người của đạo bái hỏa, chúng ta đã đoàn kết lại thành một khối. Lão Mã thứ ba thấy đạo sĩ Lôi Thôi liền nói: anh bạn trẻ, cảm ơn sự giúp đỡ của bạn. Các bạn đã giúp chúng tôi 2 lần rồi. À, Mã lão ca, bạn có thấy anh em tôi không? Người đã giúp bạn đánh lui con khỉ trắng hôm đó. Ồ, không ngờ tên vô liêm sỉ đó vẫn còn nghĩ đến tôi. Thì ra tôi không uổng công giúp hắn. Điều đó không phải, anh ấy gặp chuyện gì à? Chỉ là bị lạc mất thôi, cũng không có vấn đề gì lớn. Hôm nay, chúng ta hãy cùng nhau tiêu diệt đám người bái hỏa này. Được rồi, những tên tà đạo Tây Vực này đã giết nhiều người của tôi. Không cần phải nói nhiều, tôi nhất định sẽ tận lực. Hôm nay, người của Tháp Vân Sơn chúng tôi cũng sẽ cùng các anh hùng tiêu diệt bọn tà đạo Tây Vực. Không thể để danh tiếng của các tu sĩ Hoa Hạ bị tổn hại. Lão đạo Từ Vân dù bất cứ lúc nào cũng không giảm khí thế, cứ làm thôi. Dù có thể làm được hay không, dù sao cũng phải thử sức. Lúc này, Tiểu Béo lên tiếng một cách nghiêm khắc, tên đó lần trước không đánh bạn. Lần này tiếp tục chiến đấu nhé, bạn muốn đánh thì tôi sẽ cho bạn cơ hội. Nói xong, Tiểu Béo xông lên, cây búa vàng tím nặng 500 cân liên tục đập vào người Kim Tôn. Trong khi đó, Viên Không cũng trực tiếp sử dụng chuỗi hạt Phật. Kim Tôn không chút sợ hãi trước búa vàng tím của Tiểu Béo. Nhưng đối với chuỗi hạt Phật của Viên Không thì Kim Tôn đã lùi lại vài bước. Trong khi đó, Mã Tam Đao và Hứa Chiếm Thủy lao vào tấn công Mộc Tôn Sứ bị thương nặng. Lão đạo sĩ Lôi Thôi nhanh chóng cũng tham gia vào. Lão đạo sĩ xử lý Mộc Tôn Sứ rất kiềm chế. Cùng lúc đó, các đạo sĩ của Tháp Vân Sơn, Chỉ Lãng và Đại Ca Cốc cũng tấn công vào Thủy Tôn Sứ. Kẻ mạnh thì cứ mạnh, chúng ta sẽ chiến đấu đến cùng. Sau một hồi hỗn chiến, ba người của bái hỏa giáo dần dần bị rơi vào thế yếu. Sau đó, Mộc Tôn dường như nói một câu bí mật với Kim Tôn để cố gắng trốn thoát. Tuy nhiên, lão đạo sĩ Lôi Thôi lập tức phát động Đông Hoàng Trung, lập tức đẩy Mộc Tôn bay ra hàng chục mét. Sau đó, Mã Tam Đao nhanh chóng chém một nhát, Mộc Tôn lập tức bị chẻ làm đôi. Thấy Mộc Tôn chớt thảm, Kim Tôn ngay lập tức phát ra một luồng ánh sáng vàng. Ánh sáng chói lóa làm mắt chúng tôi không mở ra được. Sau một thời gian, ánh sáng mới tắt. Khi chúng tôi mở mắt ra, Kim Tôn và Thủy Tôn đã không còn thấy đâu. Không thể để họ trốn thoát. Mã Tam Đao đỏ mắt lên, gọi mọi người bên cạnh và đuổi theo hướng mà hai người đó bỏ chạy. Mã lão ca, đừng đuổi theo kẻ cùng đường. Nếu chúng ta chạy theo, có thể món đồ trên cây sẽ rơi vào tay người khác. Nghe lão đạo sĩ nói vậy, Mã Tam Đao và Hứa Chiếm Thủy lập tức dừng lại. Cả hai nhìn về phía lão đạo sĩ. Anh bạn nói đúng, hay là trước tiên thu thập bảo vật? Không thể để nó rơi vào tay người khác. Nhưng chúng ta nhiều người như vậy thì chia thế nào? Lão đạo sĩ cười tươi nhìn hai người và nói nghiêm túc, mọi việc đều có trước sau. Anh và Hứa huynh đến trước, bảo vật tự nhiên sẽ thuộc về các anh trước. Chúng tôi chỉ lấy một chút thôi, chỉ cần đừng để chúng tôi đến đây uổng công là được. Tên này lại xuất hiện với đủ loại mưu kế. Hắn đang giả vờ khiêm tốn để tiến lên, làm sao có thể dễ dàng lấy được đồ tốt trên cây lớn đó. Chưa kể trên cây còn có nhiều ngọc đầu đại nguyên, trước đó còn có một kẻ bắn tên ám sát, vẫn đang âm thầm quan sát từ xa. Giờ ai lên đó sẽ gặp nguy hiểm. Lão đạo sĩ không muốn làm kẻ tiên phong. Mã Tam Đao không nhận ra suy nghĩ của lão đạo sĩ, lập tức nói, điều này không được. Dù chúng ta đến trước, nhưng người bạn nhỏ này đã cứu mạng tất cả chúng ta. Đồ tốt thì tự nhiên phải thuộc về họ. Không cần phải như vậy, các bạn cứ lấy đi, chỉ cần chia cho chúng tôi một ít là được. Nhưng ngay khi họ đang nói chuyện, đột nhiên tôi cảm nhận được một luồng khí nguy hiểm đang nhanh chóng tiến về phía chúng tôi. Việc yêu cầu Ca Sang và Chỉ Lệ theo tôi ẩn nấp ở đây không phải là không có lý do.
tôi biết chắc chắn sẽ có người mai phục ở đây. Ngô ca, có người thì làm sao? Tôi cũng nghe thấy rồi, đừng quan tâm đến ai cả, đánh trước là đúng đắn. Trong lúc chúng tôi đang nói chuyện, đột nhiên một nhóm người mặc đồ đen kín mít xuất hiện. Những người này đều cầm vũ khí. Lúc này ba người chúng tôi vẫn đang ẩn nấp, đối phương đột nhiên xuất hiện mà không phát hiện ra chúng tôi. Sau đó, ba chúng tôi nhanh chóng lao tới. Sau một hồi giao tranh, hơn 10 tên người mặc đồ đen đã bị hạ gục. Nhưng khi chúng tôi xử lý nhóm người này, tiếng súng dày đặc vẫn vọng lại từ xa. Lúc này tôi mới nhận ra, số lượng người mặc đồ đen rất nhiều. Không phải chỉ có chúng tôi là có người ở hướng này. Khi nghe tiếng súng, tôi sợ đến mức mồ hôi trên người đều vã ra. Tiếng súng dày đặc như vậy, sẽ không bị bắn trúng hết à? Ngay lập tức, tôi quay người nhìn về phía lão đạo sĩ và nhóm của ông. Thấy rằng Viên Không đã nhanh chóng tạo ra một màn chắn Phật pháp, bao phủ tất cả những người xung quanh. Nhưng không bao phủ hết tất cả mọi người, Mã Tam Đao và người của hội áo dài vẫn ở bên ngoài. Mã Tam Đao phản ứng nhanh hơn một chút, nép sau một tảng đá lớn. Nhưng hầu hết thuộc hạ của ông ta đều nằm gục trong vũng máu. Trong khi đó, Sú Chiếm Thủy của hội áo dài phản ứng chậm hơn một chút, bị bắn trúng ngực. Ông ta vật lộn rồi cũng lăn đến một tảng đá khác. Tiếng súng vẫn liên tục, phải một lúc lâu mới ngừng lại. Chẳng bao lâu sau, hơn 30 người mặc đồ đen mỗi người đều cầm súng tiểu liên, hùng hổ từ phía rừng bên kia lao ra. Sau khi xuất hiện, họ đều giơ súng lên, chĩa vào màn chắn Phật pháp bên trong. Những người này được huấn luyện rất bài bản, không biết họ là ai. Lúc này, một tên mặc đồ đen bước ra, nói bằng giọng rất cứng nhắc: "Các vị, chúng tôi không muốn trở thành kẻ thù của các vị, chỉ muốn lấy thứ trên cây, vì vậy, các vị đừng hành động bốc đồng. Sau khi lấy được thứ, chúng tôi sẽ lập tức rời khỏi đây." Nghe giọng nói của người đó, có vẻ hơi quen thuộc, có vẻ như có chút gì đó kỳ quái. Sau đó, tôi lập tức kéo mặt nạ của một tên mặc đồ đen ra và phát hiện ra đó là một khuôn mặt phương Đông. Có khả năng nhóm người mặc đồ đen này chính là Tiểu Quái Tử, có thể là người của Cửu Cúp cũng không chừng. Người ta hãy ra tay đi. Tôi cảm thấy nhóm người mặc đồ đen này giống như Tiểu Quái Tử, chỉ có họ mới ác độc và hiểm ác như vậy. Đừng vội, hãy chờ thêm chút nữa, họ chắc chắn sẽ leo lên cây để lấy quả, xem có gì sẽ xảy ra tiếp theo. Hiện tại, Lão La và nhóm của ông ấy đang ở trong màn chắn Phật pháp của Viên Không rất an toàn. Số lượng đối phương quá nhiều, nếu bị lộ, chúng tôi cũng sẽ rơi vào tình thế rất khó khăn. Tuy nhiên, việc lấy quả trên cây cũng không dễ dàng. Sau đó, nhóm Tiểu Quái Tử cũng lấy ra một số bột thuốc trắng và rải lên cây yêu. Có vẻ như những quái vật này cũng giống như người của Thánh Linh Hắc Thủy, có thủ đoạn. Nhưng khi nhóm Tiểu Quái Tử leo được nửa chừng, những con vượn đầu trắng lập tức ném quả ăn mòn. Ngay lập tức, nhóm Tiểu Quái Tử bắn vào những con vượn đầu trắng trên cây. Sau đó, những con vượn đầu trắng một lượt rơi xuống. Tuy nhiên, khi nhóm Tiểu Quái Tử sắp chạm được vào quả yêu trên cây, kèm theo vài tiếng vù vù, đột nhiên có 3 mũi tên phù chú bắn trúng nhóm Tiểu Quái Tử. Nhóm Tiểu Quái Tử lập tức nổ tung. Cảnh tượng này khiến những Tiểu Quái Tử còn lại ngạc nhiên, sau đó có chuyện bất ngờ xảy ra. Ngay lập tức, những tên mặc áo đen lao về hướng bùa phóng ra. Lúc này, tôi và Ca Sang ba người nhanh chóng ẩn thân tiếp cận. Sau đó, tôi lập tức phóng ra 10 chiếc đinh đào mộc. Tôi thả quỷ vật trong thiên cương ấn ra. Những quỷ vật này không có thực thể, không sợ súng đạn. Thấy đinh đào mộc của tôi hạ gục một số người, lập tức đạo sĩ rách nát biết rằng tôi đã đến. Là Ngô Lục lão. Viên Không nhanh chóng mở màn chắn Phật pháp. Chúng ta lên giúp đi. Chẳng mấy chốc, Viên Không đã mở được màn chắn Phật pháp. Một nhóm người liền xông ra. Với sự hỗ trợ của những quỷ vật đó, những kẻ mặc áo đen lần lượt ngã xuống trong vũng máu. Còn Ca Sang vẫn giữ lại một tên sống sót nhưng đã bị chặt đứt 2 chân. Ngay lập tức, cả ba chúng tôi hiện thân. Đạo sĩ rách nát và những lão đạo ở Tạ Vân Sơn đều tụ lại. Sau đó, đạo sĩ rách nát nhìn chằm chằm vào kẻ sống sót hỏi: "Ngươi là ai, dám dùng vũ khí ở đất Hoa Hạ này, ngươi có biết hậu quả không?" Tên áo đen kia tuy rất đau đớn, nhưng vẫn giận dữ mà bất ngờ chửi to một câu: "Đồ ngu!" Chỉ với 2 từ này, chúng tôi đã xác định được thân phận của đám người này chính là bọn Nhật Bản, những kẻ thù không đội trời chung. Lúc này, Mã Tam Đao đang bị thương liền vung đao chém tên kia ngay lập tức, còn liên tục chém thêm 10 mấy nhát, miệng không ngừng chửi rủa tổ tông của đám Nhật Bản. Lúc này tôi quay lại nhìn, thấy 10 mấy người đi cùng Mã Tam Đao đều bị thương, còn người của hội Bào Ca, tên Hứa Chiếm Thủy thì toàn quân bị tiêu diệt. Con chó Hứa Chiếm Thủy cũng bị trúng 2 phát đạn, sắp chết. Chúng tôi đến bên cạnh Hứa Chiếm Thủy, thấy máu chảy đầy dưới đất, ý thức của anh ta đã mơ hồ. "Anh Hứa, anh còn chịu đựng được không? Tôi có một viên đan dược luyện từ hoa quỷ trong mộ có thể cứu mạng, có thể sẽ cứu được anh." Hứa Chiếm Thủy nhìn đạo sĩ rách nát một cách mơ hồ, rồi khó khăn lắc đầu nói: Không cần phiền đâu, tôi không sống được nữa rồi. Máu sắp chảy hết rồi. Xin phiền các vị sau này nếu gặp người của hội Bào Ca, hãy giúp tôi nhắn lại một câu." Lời chưa nói hết thì Hứa Chiếm Thủy run lên rồi tắt thở ngay. Đến lúc này, chúng tôi cũng không biết anh ta muốn nhắn gì về hội Bào Ca. "A Sang, ngươi đi tìm kẻ vừa bắn lén lúc nãy, xem hắn là ai. Nếu hắn dám bắn lén chúng ta, ngươi cứ giết hắn đi." Nghe lời tôi, Ca Sang gật đầu rồi biến mất vào hư không. Giờ ngoài kẻ bắn lén kia ra, tôi và lão sẽ đi đến thôn lớn để lấy bảo vật. Những người khác ở lại dưới gốc cây lớn, giúp canh chừng. "Người bạn trẻ Ngô, yên tâm đi,
có người của Tạ Vân Sơn ở đây, tuyệt đối sẽ không ai dám đến gần, trừ khi chúng tôi đã mất mạng. Lúc này, đạo sĩ rách nát đi đến bên cạnh ông ba họ Kiều hỏi: Ông Ba Diều, ngài là người có kiến thức sâu rộng, giúp chúng tôi nhìn xem, cây yêu thụ này có phải là loại huyết diễm hoàn dương thảo trong truyền thuyết không? Ông ba họ Kiều nhíu mày nhìn cây yêu thụ một lúc rồi nói: Không phải, chắc chắn không phải huyết diễm hoàn dương thảo, nhưng quả kết trên cây yêu thụ này chắc chắn đều là bảo vật, còn cụ thể có tác dụng gì thì lão không rõ. Sau khi hỏi xong, tôi và đạo sĩ rách nát liền leo lên cây. Những cây ăn thịt kia vẫn còn bị thuốc bột của bọn tiểu quỷ khống chế, nên không tấn công chúng tôi. Chẳng mấy chốc, tôi và đạo sĩ rách nát đã leo lên đến độ cao 20-30 mét. Đạo sĩ rách nát, người đi phía trước, đột nhiên dừng lại và nói khẽ: Ngô Lục lão, những quả này chắc chắn là bảo vật. Ông đã nghĩ cách chia cho những người còn lại chưa? Tôi có một ý tưởng sơ bộ, không biết có thực hiện được không? Nói thử nghe xem, tổng cộng có 18 bảo vật, chúng ta mỗi người một cái, còn lại để bọn họ tự chia. Ông nghĩ sao? Cách này cũng không tệ. Ngoài chúng ta ra, còn có các đạo sĩ của Tạ Vân Sơn, Mã Tam Đao từ Tây Bắc, Trì Lệ và Trì Dung, cũng như ông ba họ Kiều. Ông ba họ Kiều là người chúng ta trả tiền để thuê, có thể không cần chia cho ông ta. Các đạo sĩ của Tạ Vân Sơn có thể được chia nhiều hơn một chút, vì trước đây ông đã lừa lấy nguyên phách của họ. Những lão đạo đó luôn canh cánh trong lòng, lần này chia cho họ một ít, coi như trả nợ. Nói thật, dù không biết tu vi của mấy lão đạo này ra sao, nhưng họ đều là người chính trực, mắt không chứa nổi một hạt cát. Khi gặp chuyện, họ thực sự dám liều mạng, vì vậy cũng nên chia cho họ thêm một chút. Tôi cảm thấy quả của cây yêu thụ này chắc chắn có thể nâng cao tu vi. Đúng là nên để mấy lão đạo của Tạ Vân Sơn thử một ít. Ngày hôm nay chúng ta đã khác xa so với trước đây, khi xưa những lão đạo của Tạ Vân Sơn là ngọn núi không thể vượt qua đối với chúng ta. Tôi đột nhiên thấy thực lực của họ thật yếu, không nói đâu xa, chỉ cần tôi hoặc đạo sĩ rách nát có thể dễ dàng đấu với cả nhóm họ. Giờ thì những quả màu đỏ này đang ở trước mắt chúng ta, nhưng tôi vẫn phải cẩn thận đề phòng bất trắc. Lão La, cẩn thận một chút, có thể sẽ có điều bất ngờ xảy ra. Yên tâm đi, nói xong, lão La cẩn thận hái quả xuống, sau đó đưa cho tôi. Nói thật, quả này trông giống như một quả dâu tây khổng lồ, nhưng lại có thể phát sáng như có sự sống. Và cây yêu thụ này dường như đã nuốt chửng toàn bộ các tu sĩ. Tu vi của những tu sĩ đã bị nó giết chết cũng đã được cô đọng trong những quả này. Nghĩ đến điều này tôi vui mừng khôn xiết, vội vàng cất nó vào trong gương long hổ. Lúc này, Tiểu Hải Đường trong gương long hổ liền nói: Kẻ thu nhặt đồ cũ, ngươi cuối cùng cũng để thứ tốt vào đây. Tiểu Hải Đường, ngươi có biết đây là gì không? Không biết, nhưng ta có thể cảm nhận được linh khí mạnh mẽ phát ra từ thứ này. Chắc chắn là một bảo vật. Tuy nhiên, khi đạo sĩ rách nát hái quả thứ hai xuống, tôi cảm thấy cây lớn dưới chân mình đột ngột rung chuyển dữ dội. Một cảm giác nguy hiểm chưa từng có lại bao trùm lấy tôi. Chưa kịp để tôi phản ứng, những dây leo và cành cây trên cây lớn này đột nhiên điên cuồng vung vẫy. Lão La, có chuyện rồi, ngừng hái đã. Nhưng lúc này, càng ngày càng nhiều dây leo cuốn chặt lấy chúng tôi. Tôi chém vào những dây leo và rễ cây vài lần, nhưng phát hiện ra rằng những cành cây lại chảy ra thứ nước đỏ như máu. Tôi biết ngay chuyện này không đơn giản, cây yêu thụ này đã nuốt chửng nhiều người như vậy, không biết nó đã tồn tại ở đây bao nhiêu năm rồi. Dù không phải là yêu quái, nó cũng chắc chắn đã có ý thức riêng. Chúng ta ở đây hái bảo vật của nó, giống như đang cướp con của nó vậy. Nó sao có thể dễ dàng bỏ qua, nhưng may mắn là kiếm thắng tà của tôi có thể khắc chế yêu ma, nhưng dù tôi có chém thế nào, những cành cây vẫn liên tục tấn công chúng tôi. Đạo sĩ rách nát lập tức phát ra một ngọn lửa niết bàn, bao quanh toàn thân mình. Ngọn lửa này không đốt được ông ta, nhưng lại có thể khắc chế cây yêu thụ. Ngô Lục lão, ngươi giúp ta chống đỡ trước đã, ta sẽ hái nốt những quả này. Chúng ta tuyệt đối không thể chịu thiệt, nhanh chóng rời khỏi đây thôi, đồ vật này không chạy mất đâu. Mạng mới là quan trọng, tôi lo lắng vô cùng, nhưng may mắn tôi mặc áo giáp kim phủ do ông nội Trương tặng. Cành cây mấy lần đâm vào tim tôi, nhưng không xuyên qua được. Nếu không thì tôi đã mất mạng rồi. Lúc này, những cây ăn thịt cũng bắt đầu nở ra, hương thơm quyến rũ lan tỏa. Trước kia, đứng xa như vậy mà tôi còn bị ảo giác, bây giờ hoa ngay bên cạnh, chắc chắn ảo giác sẽ càng mạnh hơn. Lập tức, tôi lấy xương thú ra đặt dưới mũi, hít mạnh vài cái, nhờ mùi hôi mà tỉnh táo lại. Còn đạo sĩ rách nát thì không để ý gì cả, lão La vẫn không ngừng hái quả, nhét vào túi càn khôn bát bảo. Nhưng ngay giây sau, ông ta đột ngột quay lại, vung kiếm đâm về phía tôi. Không ổn rồi, chắc chắn ông ta đã bị hương từ những bông hoa kia làm mê hoặc, sinh ra ảo giác rồi. Ngươi điên rồi à, dám tranh bảo vật với ta? Đạo gia ta sẽ giết ngươi. Nhưng ngay khi đạo sĩ rách nát chuẩn bị tấn công tôi, cảm giác nguy hiểm mà tôi đã dự đoán lại ập đến. Chắc chắn là kẻ bắn lén đó. Tôi nhanh chóng dịch chuyển sau lưng đạo sĩ rách nát, kéo ông ta tránh sang một bên. Ngay lập tức, cành cây đang cuốn lấy chúng tôi bị một mũi tên băng chém đứt. Tôi liền nhìn về hướng mũi tên bay đến, chỉ một cái nhìn khiến tôi cảm thấy lạnh sống lưng. Không biết từ khi nào bên đó đã bốc lên một làn khói trắng, nhưng chắc chắn Ca Sang đã để ý đến kẻ đó. Sau đó, tôi liền đặt xương thú dưới mũi đạo sĩ rách nát cho ông ta ngửi, lập tức ông ta nôn khan vài tiếng, rồi từ từ tỉnh lại. Vừa tỉnh dậy, đạo sĩ rách nát nhìn thấy xương thú của tôi liền kêu lên: "Ngươi lấy xương thú của ta từ lúc nào vậy? Trả đây, đừng động vào, đây là của Ca Sang đưa cho ta. Ngươi không tin thì lấy của ngươi ra xem."
Nghe vậy, đạo sĩ rách nát mới mò vào túi bát bảo, tìm thấy rồi cười nói. Hóa ra là hiểu lầm thôi, ngươi vừa bị phấn hoa của cây yêu thụ làm mê hoặc, thấy ta liền chém. Nếu ta không cứu ngươi không biết sẽ làm gì nữa. Không cảm ơn ta lấy một tiếng à? Ha ha, Ngô ca, ngươi đúng là chính trực. Giờ không phải lúc nói chuyện, ta hái nốt mấy quả này rồi nói sau. Nhưng ngay lúc đó tôi phát hiện ra một chuyện còn kinh khủng hơn. Lão La, đừng làm mấy chuyện đó nữa, tìm cách sống sót mới là quan trọng. Có chuyện gì vậy? Dưới gốc cây lớn này, ta cảm nhận được pháp trận. Giờ chắc chắn Viên Không và Anh Cốc đã bị pháp trận khống chế. Bọn họ không hiểu gì về pháp trận cả, sợ là sẽ nguy hiểm đến tính mạng. Bạn đã từng thấy quân đội xương trắng chưa? Và đây là bí mật nằm sâu trong dãy núi Thập Vạn Đại Sơn ở tỉnh Quế. Trong lúc tôi và đạo sĩ Lôi Thôi đang hái trái cây trên cây yêu quái đó, đột nhiên cảm thấy có khí tức của pháp trận dưới lòng đất. Không ổn rồi, lão La, dường như có người đã phục kích dưới lòng đất. Có khí tức của pháp trận. Ngô lão Lục với nhóm đạo sĩ ở núi Tháp Vân, họ cũng biết một chút về pháp thuật. Nếu thực sự không ổn, còn có Phật pháp của Viên Không cũng có thể bảo vệ mọi người an toàn. Bạn hãy giúp tôi canh chừng một chút, tôi sẽ hái hết số trái cây còn lại. Để lại đây thật là lãng phí. Nói rồi, gã lại trèo lên cây lớn, ngọn lửa niết bàn lại bùng cháy trên thân gã. Lúc này, những dây leo và rễ cây đang đung đưa cũng tạm dừng lại một chút. Tóc đen mà Na tỷ đã tụ lại ngày càng nhiều, gần như đã kiểm soát được tình hình. Tôi cũng chẳng thể làm gì với gã này, dù trong lòng rất lo lắng, nhưng chỉ có thể đợi đến khi gã thu thập hết những bảo bối đó rồi nói sau. Lần này đạo sĩ Lôi Thôi hành động nhanh hơn nhiều, dưới sự che chở của tôi, gã đã hái sạch sẽ những quả trên cây yêu trong vòng 4 đến 5 phút. Không còn sót lại một quả nào. Nếu có ai nói rằng lá cây trên đó cũng có giá trị, thì chắc gã sẽ vặt trụi cả vỏ cây này luôn. Ngô lão Lục, tôi đã thu dọn xong, đi thôi, chúng ta mau xuống dưới, xem tên khốn nào bày đặt pháp trận này, để lão đạo bắt được chắc chắn sẽ đánh cho hắn không nhận ra nổi. Nói rồi, hai chúng tôi trèo xuống dưới cây lớn, lên thì khó, nhưng xuống thì rất dễ dàng. Cây này có lẽ hơi ngốc, không biết đã mọc bao nhiêu năm rồi, dù có chút pháp lực nhưng không cao. Có lẽ nó đã dồn hết năng lực vào việc sinh ra 18 quả này. Vì vậy tôi và đạo sĩ Lôi Thôi mới có thể dễ dàng lấy được đồ xuống. Vừa khi chúng tôi vừa đặt chân xuống đất, lại bị mắc kẹt trong một làn khói trắng, và không thể tìm thấy bóng dáng của Tiểu Phát bọn họ. Đạo sĩ Lôi Thôi nhanh chóng đốt một lá phù truyền âm qua đó. Các cậu đang ở đâu? Tuy nhiên, sau khi lá phù truyền âm đã cháy hết, vẫn không có chút phản hồi nào. Đừng phí sức, pháp trận này chắc chắn có thể ngăn cách phù truyền âm. Chúng ta vẫn phải từ từ tìm thôi. Ngô lão Lục, cậu không phải là đồ đệ của Phong Thủy Vương sao? Giỏi lắm mà, ở đây có pháp trận, mà trước đó cậu lại không cảm nhận được chút nào à? Tôi đi, cậu lại trách ngược tôi rồi. Lúc đó tình hình thế nào cậu không biết sao? Tất cả tâm trí của tôi đều dồn vào các cậu, chỉ lo có ai đó đánh lén các cậu. Nếu không phải tôi và Ca Sang giúp các cậu giải quyết một đám lính Nhật, chắc chắn một loạt đạn của bọn họ đã bắn qua, các cậu cũng không còn mạng đâu. Được rồi, thế tiếp theo phải làm gì đây? Giờ tôi cũng không có cách nào tốt hơn, chỉ còn cách đi đến đâu tính đến đó. Thực ra tôi cũng không chắc đây là loại pháp trận gì. Nhưng nói đi cũng phải nói lại, trước đó tôi và Ca Sang nằm trong bụi cây lâu như vậy, thực sự không cảm nhận được chút khí tức pháp trận nào. Hoặc là pháp trận của đối phương ẩn rất sâu, hoặc là đối phương đã bố trí một pháp trận cực kỳ kín đáo, chỉ khi được kích hoạt mới có thể hiện ra khí tức pháp trận. Bây giờ nói gì cũng vô ích, chúng ta phải nhanh chóng tìm được Anh Cốc mới được. Sau đó, tôi ném một lá phù dẫn đường về phía trước, nhưng lá phù dẫn đường đó nhanh chóng bị khói nuốt chửng. Chết tiệt, đây là pháp trận gì vậy? Ngay cả phù dẫn đường cũng có thể nuốt chửng. Theo sát tôi, người bày trận pháp này không đơn giản. Pháp trận này tôi cũng chưa từng thấy qua, biết đâu bên trong trận pháp còn có người âm mưu hại chúng ta. Tôi lập tức lấy ra lá cờ ngũ hành, một tay cầm kiếm sẵn sàng phòng bị bất ngờ. Xung quanh yên tĩnh một cách đáng sợ, không có chút động tĩnh nào. Khi chúng tôi tiến thêm 7-8 bước, quay lại nhìn về phía sau, phát hiện cây yêu thụ cao lớn đó cũng đã biến mất. Ngô lão Lục, anh nói người bày trận pháp này có phải đang bảo vệ cây yêu thụ này không? Thấy chúng ta lấy được bảo vật, liền muốn giam giữ chúng ta ở đây. Tôi không đáp lại hắn, tiếp tục tiến thêm 5-6 mét nữa, bất chợt có một cơn chấn động dữ dội xảy ra. Khi tôi nhận ra thì đã muộn, một luồng khí âm sát nặng nề ập tới. Có vài bóng người lướt qua trước mặt chúng tôi rất nhanh. Nhưng khi nhìn thấy cảnh tượng này, tôi cuối cùng cũng biết đây là loại pháp trận gì và thở phào nhẹ nhõm. Điều đáng lo là không biết đây là pháp trận gì. Một khi biết cấu trúc pháp trận, tôi sẽ biết cách phá giải. Lão La, đây có lẽ là trận hỏa nghiệp, còn gọi là trận hài. Đây là trận pháp tà ác nghịch thiên, sử dụng oán khí của vô số oan hồn trong thiên hố này để tạo thành. Không biết có bao nhiêu người đã mất mạng ở đây, hàng trăm, hàng ngàn người đã đến đây tìm báu vật đều chôn vùi tại đây. Chắc chắn là tâm bất cam, oán khí dày đặc, mà người tới đây chủ yếu là những kẻ tu hành, niệm lực của họ tự nhiên rất mạnh, vì vậy, thuật pháp này rất nguy hiểm, rất khó phá giải. Nếu chúng ta bị mắc kẹt trong pháp trận này thì sẽ xảy ra chuyện gì? Ngay khi đạo sĩ Lôi Thôi vừa nói xong, nhưng khi nhìn về phía trước, nơi xương trắng cuộn trào, vẫn liên tục có tiếng nói vang lên, còn có cả tiếng khóc như ái oán. Thỉnh thoảng còn có bóng người lay động. Ngô lão Lục, mau thả hết quỷ vật trong thiên cương ấn của cậu ra đi. Ở đây chẳng phải có vô số oan hồn sao?
Hãy để Na tỷ và họ nuốt chửng hết những oan hồn này đi là xong. Đâu có đơn giản như vậy, pháp trận này không có oan hồn, mà là ngưng tụ từ oán khí của vô số oan hồn. Nói cách khác, những oan hồn đó đã hóa thành một dạng năng lượng để duy trì pháp trận này. Theo như tôi biết, pháp trận này có 9 điểm nhãn. Mỗi điểm nhãn đều có ngọc thạch và sát khí trấn giữ. Chúng ta chỉ có thể phá vỡ pháp trận này bằng cách lấy những vật trấn giữ ở điểm nhãn ra. Nếu thả quỷ vật ra, chúng cũng sẽ bị lạc lối trong pháp trận này và sẽ bị mài mòn đến chết. Khi những thứ trắng kia tiến lại gần, tôi mới nhìn rõ. Hóa ra đó là một đám xương trắng. Những bộ xương này còn cầm pháp khí trong tay, lao về phía chúng tôi. Ngô lão lục, để tôi xử lý bọn này. Nói rồi, đạo sĩ Lôi Thôi liền thả Đông Hoàng Trung ra. Đông Hoàng Trung va chạm với những bộ xương trắng, lập tức phá tan chúng. Nhưng chỉ sau một lúc, những mảnh xương rời rạc lại tụ tập lại. Ngô lão lục, đây là chuyện gì vậy? Chẳng lẽ những bộ xương này không thể tiêu diệt? Toàn bộ pháp trận này được tạo thành từ oán khí của vô số oan hồn, trừ khi chúng ta phá hủy pháp trận, nếu không chúng sẽ cứ tiếp tục tái sinh như vậy. Bây giờ cậu yểm trợ tôi sẽ dùng Thiên Cương ấn để diệt đám xương trắng này trước. Nói rồi, đạo sĩ Lôi Thôi đánh ra một luồng hồng liên nghiệp hỏa, chặn đường của họ lại. Sau đó, tôi liền né người, đưa Thiên Cương ấn lên. Rất nhanh, sát khí của đám xương trắng đã bị nuốt chửng. Khi sát khí âm u bị nuốt chửng, đám xương trắng không thể nhanh chóng tụ hợp lại. Nhưng chúng ta vẫn phải nhanh chóng phá hủy pháp trận này. Tuy nhiên, khi chúng tôi đang tiến từng bước, tôi đột nhiên nhận thấy có bóng người di chuyển sau lưng đạo sĩ Lôi Thôi. Muốn cảnh báo nhưng đã không kịp, tôi ngay lập tức kích hoạt lá cờ ngũ hành để tạo ra một màn chắn bảo vệ. Ngay lập tức, một thanh kiếm phù chú bắn vào màn chắn phía sau đạo sĩ Lôi Thôi. Màn chắn của tôi đã bị vỡ tan ngay tức khắc, có thể thấy sức mạnh của thanh kiếm phù này mạnh đến mức nào. Ngay sau đó, một thanh kiếm đã lao đến. Lúc này, đạo sĩ Lôi Thôi cũng đã rút kiếm đối chiến. Trong khoảnh khắc hai người va chạm, đạo sĩ Lôi Thôi đã bị đánh bay ra xa. Khi tôi nhìn về phía người đã tấn công đạo sĩ Lôi Thôi, lập tức tôi sững lại. Người này tôi biết, trước đây từng giao đấu một lần. Khi chúng tôi tìm kiếm những đứa trẻ mất tích ở Đại Lương Sơn, chúng tôi đã từng đến phân đà xuyên nam của Nhất Quan đạo, gặp phải cao thủ kiếm đạo Lý Tùng Dương, người mà Bạch Di Lặc đã truyền thụ công phu. Tôi không ngờ rằng lại gặp hắn ở đây. Lý Tùng Dương trước đây đã mất một cánh tay, nhưng tu vi vẫn còn rất cao. Phía sau Lý Tùng Dương còn có một nhóm người, trong đó có một khuôn mặt quen thuộc. Người này cầm một cây đinh ba, chính là Trần Quế Long, kẻ đã trốn thoát ở hồ chứa nước ngoại ô phía Tây Yến Bắc. Trần Quế Long cũng giống như Lý Tùng Dương, đều là cao thủ do Bạch Di Lặc đích thân huấn luyện. Chẳng lẽ tất cả những chuyện này đều là cái bẫy mà họ đã chuẩn bị trước, để lừa chúng tôi đến đây? Muốn trả thù chúng tôi cũng không cần phải làm dùm beng như vậy chứ. Phía sau hai người đó còn có 50-60 người mặc đồ đen bao vây chúng ta từ phía. Trước đây chỉ với một mình Lý Tùng Dương đã có thể đơn độc đối đầu với cả nhóm chúng ta. Nếu không có Nhạc Cường dẫn theo cao thủ phái Thanh Thành đến hỗ trợ, lúc đó chúng ta đã bị Lý Tùng Dương giết rồi. Nếu thêm Trần Quế Long nữa, tôi và đạo sĩ Lôi Thôi chắc chắn không phải đối thủ của bọn họ. Lý Tùng Dương, cậu đang chơi chúng tôi đấy à? Thật ra không có đâu, các người đến đây thật sự làm tôi bất ngờ. Câu này là sao? Các người có biết cây yêu đó tên gì không? Tôi và đạo sĩ Lôi Thôi nhìn nhau rồi lắc đầu, không biết gã này đang bày trò gì. Cây đó gọi là ma diễm quỷ thụ, 100 năm mới ra hoa, 500 năm mới kết quả một lần. Để quả chín nhanh hơn, chúng tôi đã lan truyền tin tức ra ngoài, nói rằng ở đây có một cây huyết diễm hoàn dương thảo, dẫn dụ các thế lực đến đây, thực chất đều là để nuôi cây ma diễm quỷ thụ này. Chúng tôi cũng không ngờ, các ngươi cũng đến đây chúc mừng à? Lúc này tôi và đạo sĩ Lôi Thôi mới bừng tỉnh, hóa ra đây đều là âm mưu của Nhất Quan đạo, dù hết các tu sĩ giang hồ đến làm phân bón cho cây này. Hiện tại, Khả Tư và bọn họ cũng không rõ tình hình thế nào. Chỉ có tôi và đạo sĩ Lôi Thôi, chắc không chịu nổi lâu đâu. Nghĩ lại khi xưa, cánh tay này của tôi cũng vì các ngươi mà mất đi. Giờ ta muốn các ngươi phải trả lại gấp bội. Ta không chỉ chặt đứt đôi tay các ngươi, mà còn chặt đứt cả đôi chân, mới giải được mối hận trong lòng ta. Khi Lý Tùng Dương vẫn đang không ngừng chửi bới, đạo sĩ Lôi Thôi lần này không nói nhiều lời, liền tế xuất Đông Hoàng Trung đánh về phía những kẻ mặc áo đen. Vừa mới tạo ra được một lỗ hổng, chúng tôi lập tức chạy trốn. Nhưng đạo sĩ Lôi Thôi lại quên mất một điều, pháp trận ở đây vẫn chưa bị phá. Chúng ta chạy đi đâu bây giờ? Nhưng giờ cũng không còn thời gian để nghĩ nhiều, chạy được bao xa thì chạy bấy nhiêu thôi. Chúng tôi chạy liền một mạch được mấy chục mét, đám người phía sau đã không còn thấy bóng dáng. Xung quanh đều là sương mù trắng xóa. Ngô lão lục, chuyện này rắc rối lớn rồi. Chúng ta lại chạy vào đúng ổ của phân đường Quế Nam thuộc Nhất Quan đạo. Ta đã nghĩ rằng chuyện này không đơn giản, giờ chúng ta phải nhanh chóng hội họp với cổ đại ca bọn họ mới được. Nếu không thì chúng ta chắc chắn không giữ được mạng sống. Nhưng hiện tại chúng ta còn không biết mình đang ở đâu, làm sao để tìm được họ. Bây giờ cũng không còn thời gian để phá trận nữa, phá được bao nhiêu thì phá bấy nhiêu. Có lẽ chỉ cần phá vài mắt trận, hiệu quả của pháp trận này sẽ không còn mạnh nữa. Đạo sĩ Lôi Thôi lập tức nhắc nhở tôi vừa chạy vừa tìm kiếm mắt trận, nhưng khi tôi cảm nhận được mắt trận đó, đột nhiên từ trong sương mù xuất hiện vài bóng người. Không cần nói cũng biết, đây chắc chắn là những kẻ bảo vệ mắt trận. Ngô lão lục, ngươi mau bày trận chặn bọn truy đuổi phía sau, ta sẽ lo những kẻ bảo vệ pháp trận kia. Ngay lập tức,
Tôi ném nhanh ngũ hành lệnh kỳ ra phía trước, nhanh chóng bày ra một pháp trận đơn giản, chắc chắn có thể cản được Lý Tùng Dương bọn họ một lúc. Trong khi đó, đạo sĩ Lôi Thôi thu hút những kẻ bảo vệ pháp trận. Những kẻ đó căn bản không phải đối thủ của đạo sĩ Lôi Thôi, chỉ vài chiêu đã giải quyết xong. Thường thì những kẻ bảo vệ mắt trận, tu vi cũng không cao, hầu hết chỉ là lính tép. Với chúng ta hiện tại, thật sự không gây được đe dọa gì. Sau đó, tôi bước đến chỗ những kẻ đó vừa đứng, dùng chân đo đạc một chút. Không nói một lời, tôi và đạo sĩ Lôi Thôi cùng dùng tay chân đào chỗ đó lên. Nhanh chóng phát hiện một vật chấn, chưa kịp mở ra xem đó là gì, đạo sĩ Lôi Thôi đã đốt sạch vật chấn đó. Sau khi phá hủy mắt trận này, sương mù xung quanh cảm giác mờ đi rất nhiều. Nhưng tôi cũng cảm nhận được pháp trận tôi bày ra bằng ngũ hành lệnh kỳ bị phá hủy gần hết. Tôi lập tức thu hồi ngũ hành lệnh kỳ, đạo sĩ Lôi Thôi cũng dùng ngay một tấm phù vàng, tung ra một con rồng lửa lao vào Lý Tùng Dương bọn họ. Nhưng Trần Quế Long và Lý Tùng Dương đã tránh được, nhưng cũng thiêu trụi không ít lính tép. Nhân cơ hội này, tôi lại bày ra một tấm chắn để chặn bọn họ. Đạo sĩ Lôi Thôi lại cùng tôi bắt đầu chạy trốn, lại lãng phí mất một tấm phù vàng rồi. Tấm đó trị giá cả triệu đấy, nhưng cũng không phải lãng phí, đã thiêu chết không ít người mà. Ngô lão Lục, ngươi phải chịu một nửa chi phí này với ta. Về phải trả ta 500.000 đấy, ta không thể chịu thiệt được. Ta thật sự không biết nói gì với hắn nữa. Không muốn tranh cãi với hắn, tôi bắt đầu tìm mắt trận thứ hai. Chẳng mấy chốc chúng tôi đã đến được mắt trận thứ hai, nhưng nơi đó khói mù dày đặc, chắc chắn có mai phục. Để đảm bảo an toàn, tôi lập tức thả nạp tỷ bọn họ ra. Chẳng mấy chốc, từ trong màn sương liên tục phát ra tiếng kêu thảm thiết, rồi nhanh chóng im bặt. Không có ngũ hành lệnh kỳ, tôi đành phải dùng đồng tiền và hoàng phù để dựng lên một tấm chắn tạm thời quanh đây. Thời gian là sinh mệnh, chỉ sợ Lý Tùng Dương và Trần Quế Long đuổi kịp thì chúng ta chết chắc. Tôi cùng đạo sĩ Lôi Thôi lập tức đào vật chấn đó lên. Vừa đào ra, đạo sĩ Lôi Thôi lại thiêu ngay. Sau đó, chúng tôi liên tục dùng cách này để phá hủy vật chấn. Khi chúng tôi phá hủy đến vật chấn thứ 5, uy lực của trận hỏa nghiệp đã giảm đi đáng kể, sương mù dày đặc xung quanh cũng nhạt đi nhiều. Tôi đã dựng lên một pháp trận mới để chặn Lý Tùng Dương bọn họ, đang định cùng đạo sĩ Lôi Thôi tìm mắt trận thứ 6, thì đạo sĩ Lôi Thôi đột nhiên dừng lại và nói: "Ngô lão Lục, ta hình như nghe thấy tiếng đánh nhau từ hướng tây nam. Có khi nào là cổ đại ca bọn họ không? Chúng ta qua đó xem sao." Rồi chúng tôi lập tức dùng bùa ẩn thân tiến tới đó, nhưng nếu gặp phải cao thủ như Trần Quế Long và Lý Tùng Dương, bùa ẩn thân không có tác dụng đâu, bọn họ có thể cảm nhận được vị trí của chúng ta. Chẳng mấy chốc chúng tôi đã lần ra được nơi đang đánh nhau. Lúc này quả thật thấy được Phật pháp màn chắn của Viên Không, nhưng màn chắn đó đã yếu đi nhiều. Đối diện là một nhóm đông hơn cả đám Lý Tùng Dương đã vây quanh chúng tôi. Trong nhóm đó chắc chắn cũng có cao thủ như Lý Tùng Dương, nếu không thì cổ đại ca bọn họ đã không phải ẩn nấp sau màn chắn Phật pháp của Viên Không, mà đã sớm ra tay rồi. Ngô lão Lục, lên thôi, chúng ta tấn công từ phía sau. Đừng vội, ngươi giúp ta bày một pháp trận mạnh hơn chút, nếu không chẳng bao lâu nữa Lý Tùng Dương bọn họ sẽ tìm đến. Lúc đó chúng ta sẽ rất bất lợi. Chúng ta bày trận xong, trước tiên tiêu diệt đám này, lúc đó đối phó với Lý Tùng Dương bọn họ sẽ dễ hơn. Ngươi nói làm sao? Ta sẽ dùng ngũ hành lệnh kỳ bày ra một trận thanh long xích huyết, cần ngươi ở mắt trận thực hiện chút cửu tiêu lôi pháp. Ta vừa mới nhập môn cửu tiêu lôi pháp, chưa nắm vững được nhiều. Liệu có ổn không? Đừng lo, lực lôi pháp của ngươi chỉ là dẫn nổ, như châm ngòi pháo vậy, không cần quá mạnh. Lúc đó, ta sẽ dùng lực địa sát để kích hoạt trận thanh long xích huyết. Nói xong, tôi lấy từ gương long hổ ra một vài pháp khí chuyên dùng để bày trận. Trận này có tổng cộng 4 mắt trận, ta sẽ phụ trách hai hướng Tây và Bắc. Phải nhanh chóng lên, khi bày trận mắt, nhớ phải truyền chút lực lôi pháp vào. Nói xong, tôi lập tức đặt vật chấn vào vị trí. Khi trận thanh long xích huyết này hoàn thành, ta tự tin rằng có thể giữ chân bọn chúng ít nhất 1 giờ. Trong khoảng thời gian đó, chúng ta chỉ cần tiêu diệt hết hơn 100 tên này là xong. Khi chúng tôi bày xong trận pháp này, đã mười mấy phút trôi qua, lúc này phát hiện Phật pháp của Viên Không vừa bị phá vỡ. Chúng tôi lập tức ẩn thân và xông tới. Đạo sĩ Lôi Thôi ngay lập tức kích phát nguyên lực của kiếm gỗ sấm sét. Ngay lập tức, một đám dây leo quấn chặt chân của nhiều người. Sau đó, tôi phối hợp sử dụng một đòn lực băng giá. Chỉ trong chốc lát, hàng chục người đã hóa thành những bức tượng băng. Đạo sĩ Lôi Thôi lại tung ra một đợt hỏa diệm hồng liên. Sau khi chúng tôi tung bộ kỹ năng tiêu diệt diện rộng này, một nửa đám lính tép đã bị tiêu diệt. Nhìn thấy kỹ năng của chúng tôi, Tiểu Phàm nhận ra ngay và hét lớn: "Bọn tiểu kiếp đến rồi, theo ta xông lên!" Nói xong, Tiểu Phàm liền lao về phía trước, nhưng chỉ chạy được vài bước đã bị một gã chặn lại. Về tình hình của phân đường nhất quan đạo, tôi cũng khá hiểu rõ. Một phân đường có một đường chủ, một phó đường chủ và các tả, hữu sứ. Gã kia có thể là một tả, hữu sứ. Sau đó, tôi và đạo sĩ Lôi Thôi định tấn công từ hướng khác để tiêu diệt thêm một đám nữa, nhưng chưa kịp ra tay thì đột nhiên cảm nhận được sát khí dâng trào xung quanh. Hít thở cũng trở nên khó khăn hơn, rồi bùa ẩn thân trên người bất ngờ bốc cháy. Tiêu rồi, ở đây có cao nhân. Bùa ẩn thân lại tự nhiên bốc cháy, chắc chắn có cao nhân ở đây. Sau đó, chúng tôi lộ diện. Lúc này, một giọng nói quen thuộc vang lên: "Tiểu hữu Ngô Kiếp, chúng ta lại gặp nhau rồi." Tôi lập tức nhìn về phía giọng nói phát ra, lập tức kinh ngạc, bởi vì người tôi thấy chính là Huyền Tâm Tử. Ông ta đứng trên một cái cây nhỏ, tay cầm phất trần, nhìn chúng tôi từ trên cao.
Lão già này có mối thù rất sâu với tôi, hồi thảm họa lục kiếp, suýt chút nữa đã hại chết tôi và vợ tôi. Không ngờ Viên Không bọn họ lại trốn trong màn chắn Phật pháp không dám ra, thì ra là vì lão già này đang canh giữ ở đây. Vừa thấy Huyền Tâm Tử, tôi đã nổi giận, vừa hay có thể tính sổ với lão cả thù mới lẫn thù cũ. Huyệt Tâm Tử, ngươi vẫn còn sống sao? Điều phúc của ngươi, ta vẫn sống khỏe, nhưng hôm nay các ngươi gặp nguy hiểm rồi. Mối thù của sư đệ Đoạn Vô Đạo, hôm nay ta có thể báo thù cho hắn. Ngô lão lục, lão già khốn kiếp này đã hại chúng ta nhiều lần rồi. Lần trước ngươi bị người của phái Không Động bắt, cũng là do lão khốn kiếp này đứng sau giở trò. Lần này chúng ta nhất định phải giết hắn. Đúng vậy, lần trước giá họa cho phái Không Động mà không giết được các ngươi, thật là sai lầm của bần đạo. Vừa nói, khí thế của lão già đó lập tức tăng vọt, thân hình chợt lóe lên rồi lao thẳng về phía tôi. Tôi vội vàng giơ kiếm đỡ nhưng bị đánh văng ra một đoạn. Không nói nhiều, công lực của Huyền Tâm Tử thật đáng nể. Hơn nữa, tôi nhận thấy ông ta còn mạnh hơn rất nhiều so với mấy năm trước. Không biết có phải vì ông ta đã gia nhập Nhất Quan Đạo mà Bạch Di Lặc đã truyền dạy cho ông ta những kỹ thuật lợi hại gì không? Vừa khi hắn ra tay, đạo sĩ Lôi Thôi lập tức phóng ra một luồng điện xanh về phía Huyền Tâm Tử. Huyền Tâm Tử lại một lần nữa vung phất trần, và luồng điện đó bị chặn lại cách hắn chưa đầy 2 mét. Sau đó, tôi và đạo sĩ Lôi Thôi cùng lao vào Huyền Tâm Tử, lúc này chỉ còn cách liều mạng với hắn. Nhưng trước khi chúng tôi kịp tiếp cận, hắn lại vung phất trần lần nữa, một luồng khí mạnh mẽ đẩy cả hai chúng tôi lùi lại. Trong lúc tôi và đạo sĩ Lôi Thôi đối đầu với Huyền Tâm Tử, những người khác cũng đã lao vào giao chiến với bọn Nhất Quan Đạo. Tôi cẩn thận tìm kiếm trong đám người đó, nhưng không thấy bóng dáng Khả Tư. Có lẽ hắn đang ẩn nấp để chờ cơ hội tấn công, hoặc đã gặp phải sự cố gì đó, không ai biết chắc được. Muốn sống sót, chúng ta phải tiêu diệt hết những kẻ bị kẹt trong pháp trận này. Nếu không, khi Trần Quế Long và Lý Tùng Dương xông vào, chúng ta chắc chắn không còn đường sống. Tôi liếc nhìn đạo sĩ Lôi Thôi, ra hiệu rằng tôi chuẩn bị dùng chiêu mạnh. Nhưng đạo sĩ Lôi Thôi lại phẩy tay ý bảo rằng hắn sẽ ra tay trước, bảo tôi cản Huyền Sơn Tử lại. Vừa gọi tôi một tiếng, hắn liền quay lại đọc chú. Hương ấm mịt mù, thái thượng chỉ lệnh, linh hồn truyền thụ, ngũ tạng huyền minh, Mao Sơn truyền tử La Chỉ Văn, cung kính tổ sư giáng lâm. Trong lúc đạo sĩ Lôi Thôi thi triển thần đả thuật của Mao Sơn, tôi cũng kích hoạt Huyền Chân Ngộ Nguyên Công, đồng thời kích phát yêu lực của vợ tôi để đấu với Huyền Tâm Tử. Dù vậy, tôi vẫn gặp rất nhiều khó khăn. Mỗi lần phất trần của hắn đánh tới, tôi cảm giác như bị một chiếc xe tải đâm trúng. Chỉ sau vài chiêu, tôi đã bị đánh văng xa. Dù mặc giáp vàng nhưng ngực tôi vẫn đau dữ dội, nhưng Huyền Tâm Tử sao có thể bỏ qua cho tôi, liền lao đến định kết liễu tôi. May mắn thay, một luồng pháp thuật sấm sét đánh trúng phất trần của hắn, làm phất trần của hắn gãy đôi ngay lập tức. Đó là lúc đạo sĩ Lôi Thôi đã thành công nhập thân Mao Sơn lão tổ. Lúc này, đạo sĩ Lôi Thôi đã hoàn toàn biến thành một người khác, cơ thể hắn được bao bọc bởi một lớp ánh sáng vàng nhạt. Thanh kiếm gỗ sấm sét trong tay hắn phát ra ánh chớp, tỏa ra một luồng năng lượng mạnh mẽ. Mao Sơn thần đả thuật, nếu đã nhận ra, còn không mau đầu hàng. Thưa tiền bối, bần đạo cũng hiểu chút ít về thần đả thuật của Mao Sơn. Có vẻ như ngài không thể ở lại trong thân thể hắn quá lâu. Ngài cũng chỉ là một luồng thần thức mà thôi, chiêu này có thể hù dọa người khác, nhưng không thể hù dọa bần đạo. Ngươi cũng là người trong đạo môn, nhìn khí tức trên người ngươi, có lẽ là công pháp của Long Hồ Sơn. Chỉ tiếc là ngươi đã đi sai đường, tu luyện một số thuật pháp tà môn. Hôm nay đối đầu với Mao Sơn Tông của ta là vì lý do gì? Vị tổ sư đang nhập vào thân đạo sĩ Lôi Thôi có vẻ chưa rõ tình hình. Tôi nghĩ Huyền Tâm Tử đang cố kéo dài thời gian, vốn dĩ vị tổ sư này cũng không thể ở lại trong thân đạo sĩ Lôi Thôi quá lâu, phải đánh nhanh thắng nhanh mới được. Thưa tiền bối Mao Sơn Tông, hắn là giáo đồ tà ma của Nhất Quan Đạo, giết người không chớp mắt, đừng khách sáo với hắn nữa, giết đi thôi. Vị tổ sư này liếc nhìn tôi, rồi lại nhìn về phía đám người đang đánh nhau phía trước. Mấy trăm năm nay, bọn giáo đồ tà ma này liên tục xuất hiện, thậm chí còn có người của Long Hồ Sơn tham gia. Hôm nay bần đạo phải thay trời hành đạo, thanh lọc môn hộ cho Long Hồ Sơn. Nói xong, vị tổ sư nhập thân liền lao tới với một nhát kiếm. Huyệt Tâm Tử không hề e sợ vị tổ sư Mao Sơn Tông nhập thân vào đạo sĩ Lôi Thôi, nhưng khi vừa chạm trán, hắn lập tức hoảng sợ quay đầu bỏ chạy. Gã này thật danh mãnh, biết rằng không phải là đối thủ của vị tổ sư này, nên định kéo dài thời gian chờ vị tổ sư rời đi. Sau đó, từng tia sét đánh xuống mặt đất, Huyền Tâm Tử dù né được, nhưng đám lâu la của Nhất Quan Đạo thì bị sét đánh chết. Đây mới chính là cửu tiêu lôi pháp thực sự. Quả thật trước đây đạo sĩ Lôi Thôi mới chỉ học được chút căn bản. Nhưng vị tổ sư nhập thân rất nhanh nhẹn, chẳng mấy chốc đã đuổi kịp Huyền Tâm Tử. Huyền Tâm Tử chỉ có thể rút kiếm ra đỡ, nhưng chỉ sau vài chiêu đã bị vị tổ sư đánh bay. Lão Xuyên Huyền, mau lại giúp ta! Ngay khi vị tổ sư chuẩn bị kết liễu hắn, một ngọn trường thương lao thẳng về phía đạo sĩ Lôi Thôi. Nhưng vị tổ sư nhẹ nhàng vung kiếm pháp lên, ngăn chặn trường thương đó lại. Nhân cơ hội này, Huyền Tâm Tử lao về phía người họ Xuyên kia. Xuyên Giật Phong lão đệ, chúng ta cùng nhau đối phó hắn. Hắn đã sử dụng thần đả thuật, bần đạo không phải là đối thủ của hắn. Huyền Tâm Tử thở hổn hển, ánh mắt đầy kinh hãi nhìn về đạo sĩ Lôi Thôi. Nhưng tên cầm trường thương kia thật khó nhằn. Thưa tiền bối, ngài tiếp tục xử lý Huyền Tâm Tử, tôi sẽ đối phó với tên cầm trường thương này. Không cần. Vừa dứt lời, vị tổ sư cầm kiếm pháp lao thẳng tới Huyền Tâm Tử và Xuyên Giật Phong.
Một mình đối đầu với hai người họ mà vẫn rất mạnh mẽ, khiến cả hai đều khó lòng chống đỡ. Lúc này, Chỉ Lệ và Chỉ Lãng cũng chạy đến để hỗ trợ. Nhưng bây giờ chúng ta cũng chưa thể ra tay, vẫn còn nhiều người của phân đường Quế Nam ở đây, chúng ta nên tiêu diệt đám lâu la này trước đã. Khi mọi người đều rảnh tay thì có thể cùng nhau tóm gọn Huyền Tâm Tử và Xuyên Giật Phong. Hiện tại, có vẻ như Mao Sơn lão tổ đối phó với bọn chúng không gặp vấn đề gì. Nói xong, tôi liền thả quỷ vật trong Thiên Cương ấn ra. Hiện tại, Hỏa Nghiệp trận đã bị tôi phá vài trận nhãn, nên không còn ảnh hưởng đến quỷ vật của tôi nữa. Sau đó là một trận tàn sát hỗn loạn, Chỉ Lãng cũng xuất chiêu Cửu Cửu Bát Thập Nhất Kiếm, chẳng mấy chốc, xác của đám lâu la Nhất Quan đạo nằm la liệt khắp nơi. Những kẻ còn sống sót chỉ là vài tên mạnh nhất của Nhất Quan đạo. Đặc biệt là tên đang đấu với Tiểu Béo, hắn có thể đấu tay không với Tiểu Béo. Nhưng khi hắn đang mải mê đấu với Tiểu Béo, tôi liền dẫn quỷ vật lao vào tấn công. Quỷ phiêu phu lập tức tung hai luồng sát khí khóa chặt chân của hắn. Sau đó, tôi phóng 10 cây đinh đào mộc, khiến hắn chỉ có thể vặn vẹo né tránh. Nhưng tôi liền dịch chuyển sau lưng hắn và đâm một nhát, khiến hắn thét lên đau đớn. Tôi không chần chừ, liền xuất chiêu huyết cầu, lập tức những sợi máu từ huyết cầu cuốn chặt lấy hắn. Sau đó, tôi lùi lại một khoảng cách an toàn, giờ hắn không thể thoát được nữa. Hãy để huyết cầu hút sạch hắn đi. Này, ngươi giữ chức vụ gì trong Nhất Quan đạo? Hữu sứ của phân đường Quế Nam, Vạn Cao Nghĩa. Còn ngươi là ai? Tại sao lại có huyết cầu của Huyết Linh lão tổ? Ngươi là đệ tử của hắn sao? Nói cho ngươi biết, kẻ nào bị huyết cầu cuốn lấy đều không thể sống sót. Trước đây, Chuyên Công trưởng lão của phái Không Động đã bị ta hút mất một nửa công lực. Không có sức mạnh lớn thì không thể thoát khỏi huyết cầu. Ngươi cứ ăn nghỉ đi, ta không liên quan gì đến Huyết Linh lão tổ cả. Huyết cầu chỉ là pháp khí của ta mà thôi. Tên tà tu này, chưa kịp nói hết câu, hắn đã bị hút cạn máu, chỉ còn da bọc xương. Sau đó, tôi thu hồi huyết cầu và nhìn về phía đạo sĩ Lôi Thôi. Đột nhiên, tôi nhận ra một vấn đề nghiêm trọng, Huyền Tâm Tử đã biến mất. Hơn nữa, Thiên Cương ấn trên người tôi đột nhiên rung lên. Chớt tiệt, trận pháp Thanh Long Xích Huyết của ta sắp bị phá hủy rồi. Hiện tại ta không thể tìm thấy Huyền Tâm Tử, chắc chắn gã đó đang phá hoại trận pháp của ta. Gã đó cũng rất giỏi trong việc bày trận, trước đây gã còn thiết lập một trận pháp. Suýt chút nữa đã bị thiên lôi đánh trúng. Ta không còn để ý đến những thứ khác, vội vàng tìm kiếm khắp nơi Huyền Tâm Tử. Bên ngoài thì có Lý Tùng Dương và Trần Quế Long phá trận, bên trong thì Huyền Tâm Tử cũng phá trận. Trong ngoài phối hợp như vậy, trận pháp này chắc chắn không thể trụ vững lâu. Ta thúc đẩy thần pháp Thần Tiêu Cửu Lý nhanh chóng di chuyển xung quanh trận pháp. Chẳng bao lâu ta đã nhìn thấy bóng dáng Huyền Tâm Tử, gã đang đứng gần một trận nhãn. Đã đào hết các vật trấn mà ta đã bố trí. Lúc đó gã đang quay lưng về phía ta. Khi thấy gã sắp phá hủy vật trấn, ta lập tức phóng vài chiếc đinh đào mộc về phía gã. Thật bất ngờ, gã vội vàng bật dậy, vung một kiếm ngang qua mấy chiếc đinh đào mộc đó. Đó chính là lúc ta chờ đợi. Ngay lập tức, ta tung chiêu sát chiêu Hàn Băng Hỏa Lan tới. Thấy tình hình này, Huyền Tâm Tử cũng giật mình. Khi gã phát hiện ra thì đã quá muộn. Ngọn lửa xanh nhanh chóng lan đến thân thể của Huyền Tâm Tử. Ngọn lửa bùng cháy xung quanh cơ thể hắn, nhưng trên người Huyền Tâm Tử nhanh chóng xuất hiện một luồng khí đen, ngăn chặn ngọn lửa băng hàn thiêu đốt hắn. Cùng lúc đó, ta cảm nhận được một đợt sóng xung kích tràn tới. Trong lòng ta lạnh buốt, bởi vì trận pháp đã hoàn toàn bị phá hủy. Ngọn lửa băng hàn trên người Huyền Tâm Tử sắp tắt. Đột nhiên, một bóng người xuất hiện bên cạnh hắn, một thanh kiếm xuyên qua cơ thể Huyền Tâm Tử. Người tấn công chính là Kha Tang, nhưng trước khi Kha Tang kịp rút thanh kiếm ra khỏi người Huyền Tâm Tử, một ngọn lao đã đâm về phía Kha Tang. Kha Tang nhanh chóng biến mất vào khoảng không. Trong khoảnh khắc đó, Trần Quế Long dẫn theo Lý Tùng Dương lao tới. Thấy tình huống này, ta chỉ còn cách chạy trốn, liên tục thúc đẩy Thần Tiêu Cửu Lý di chuyển. Nhỏ Mập, mau chạy đi, viện binh của địch tới rồi. Nghe vậy, Chỉ Lãng và những người khác vội vàng chạy theo ta. Sau khi chạy một đoạn, ta mới nhận ra gã đạo sĩ Lôi Thôi không theo kịp. Lúc đó ta mới nhớ ra vị tổ sư mà đạo sĩ mời đến vẫn chưa rời khỏi cơ thể hắn. Ta vội vàng nhìn về phía đạo sĩ Lôi Thôi, chỉ thấy Huyền Viễn Giật Phong đã bị tổ sư đánh gục trong vũng máu. Nhưng Trần Quế Long và Lý Tùng Dương khi thấy đạo sĩ Lôi Thôi vẫn đứng đó, ngay lập tức cả nhóm lao về phía hắn. Vị tổ sư chẳng hề sợ hãi, một mình một kiếm lao thẳng về phía quân địch đông đảo. Ngay sau đó, những tia sét rơi xuống giữa đám đông. Ngay lập tức, có mấy người bị thương nặng tại chỗ. Lúc này đám đạo sĩ từ Tháp Vân Sơn cũng phát hiện ra. Chỉ Nhiệm đạo trưởng vội hét lên: "Đệ tử Tháp Vân Sơn, nghe lệnh ta quay về giải cứu Lạc Tiểu Hữu." Nói xong, Chỉ Vân đạo trưởng dẫn đầu xông tới. Thật là một đám đạo sĩ không sợ chết, không ai là kẻ hèn nhát. Chúng ta lao vào đám người của Nhất Quan đạo thêm một lần nữa. Ta đang thắc mắc tại sao thuật thần đánh của đạo sĩ Lôi Thôi lại kéo dài lâu như vậy, thì đột nhiên đạo sĩ Lôi Thôi vung kiếm. Luồng điện xanh lóe lên khắp nơi, giải quyết gọn gàng hơn chục người của Nhất Quan đạo. Ngay sau đó, hắn hạ xuống bên cạnh chúng ta và nói: "Tiểu Đồ Tôn, bần đạo không thể giúp các người nữa, thân thể này không chịu nổi rồi, quá yếu. Bần đạo xin cáo lui trước." Nói xong, cơ thể đạo sĩ Lôi Thôi run lên, một luồng sáng trắng lập tức bay ra từ đỉnh đầu hắn. Ngay sau đó, cơ thể hắn mềm nhũn và ngã xuống đất. Nhưng đạo sĩ Lôi Thôi vẫn cố gắng nói: "Tô lão lục, ta không được nữa rồi, phần còn lại giao cho các ngươi. Ngươi nghỉ ngơi đi, phần còn lại cứ giao cho chúng ta."
Hiện tại, tình hình là quân nhất quan đạo tại phân đà Quế Nam đã bị ta tiêu diệt hơn 100 người, còn tiêu diệt cả cao thủ vạn cao nghĩa của chúng. Huyền Tâm Tử đã bị Kha Tang đâm xuyên qua người, dù không chết, chắc cũng không sống được bao lâu nữa. Huyền Viễn Giật Phong cũng đã bị đánh gục, mặc dù chúng ta cũng bị thương, nhưng không có ai thiệt mạng. Lúc này, Lý Tùng Dương bước lên một bước và hét lớn: "Quả của cây ma diệm quỷ đâu, giao ra đây." "Quả gì cơ? Không thấy, chúng tôi tận mắt thấy các người hái hết quả đó xuống rồi." "Đừng nói nhảm nữa, giao ra mau, ngươi nghĩ ta ngu sao? Dù có giao ra, ta cũng sẽ chết. Ta thà chết trong bảo vật cũng không đưa cho ngươi. Một khi vật gì đã vào tay ta, thì không có chuyện phải nhả ra. Lần trước ở hồ chứa nước, hắn suýt giết ta. Nếu không phải trưởng lão cứu ta, thì cỏ trên mộ ta đã mọc cao rồi. Hôm nay, bằng bất cứ giá nào, không thể để chúng sống rời khỏi đây. Giết, không để bất cứ ai sống sót." Nói xong, Lý Tùng Dương lao thẳng về phía ta. Nhưng lúc này, Cốc Hạo Nhiên nhanh chóng đâm kiếm lên, hai người lập tức bị đẩy lùi một đoạn. Trì Lãng cũng vội lao lên: "Tiểu Kiếp, Lý Tùng Dương giao cho ta và Trì Lãng, phần còn lại các ngươi lo liệu." Kiếm của Cốc đại ca được gia cố bằng kim hống thạch, nên thực lực đã tăng đáng kể. Cùng với Trì Lãng, hai người đánh một vẫn có thể cầm cự được. Còn Trần Quế Long cầm cây đinh ba lao thẳng về phía ta, hắn hận ta thấu xương. Hắn luôn muốn giết ta từ lâu rồi, nhưng ta không hề sợ hắn. Hắn cực kỳ mạnh khi ở dưới nước, nhưng trên đất liền thì chưa chắc đã có thể hạ ta. Ta liền thả Mỹ Linh ra, để cô ta nhập vào thân thể đạo sĩ Lôi Thôi đưa đến nơi an toàn. Sau đó, ta kích hoạt yêu lực của Cửu Vĩ Hổ lao lên chiến đấu. Ngay lần đầu va chạm, cây đinh ba của Trần Quế Long suýt bay mất. Hắn kinh ngạc hét lớn: "Lâu rồi không gặp, sao ngươi mạnh lên nhiều thế? Tiểu gia còn nhiều chiêu trò lắm, mới chỉ bắt đầu thôi. Đừng tưởng theo Bạch Di Lặc học vài mánh khóe mà hay ho, thì cũng có gì ghê gớm đâu. Hôm nay tiểu gia sẽ lấy mạng ngươi. Ta không cho phép ngươi nói về trưởng lão như vậy. Ta đã nói rồi, Bạch Di Lặc là đồ rùa rụt cổ." Trần Quế Long tức giận đến nỗi khói bốc lên từ bảy lỗ, tay cầm đinh ba lao thẳng về phía ta. Mục tiêu của ta vốn là chọc tức hắn, để hắn dùng hết sức mạnh. Đợi khi hắn kiệt sức, ta sẽ ra đòn quyết định để bắt hắn. Một khi bị cơn giận lấn át, người ta sẽ hành động không suy nghĩ. Đó chính là một phần trong chiến thuật của Ngô lão lục. Một khi đã mắc lừa, hậu quả chắc chắn sẽ cay đắng. Sau một đợt tấn công mạnh mẽ của Trần Quế Long, ta chỉ còn cách né tránh để làm hắn tiêu hao linh lực. Nhưng khi ta liếc mắt tìm kiếm Huyền Tâm Tử, phát hiện hắn đã biến mất. Chắc là được người của Nhất Quan đạo mang đi cứu chữa. Vừa rồi ta không nhìn rõ Kha Tang có đâm trúng tim Huyền Tâm Tử không. Nếu trúng rồi thì chắc chắn không cứu được, nếu không trúng thì lại là chuyện khác. Lão già Huyền Tâm Tử rất xảo quyệt, không giết hắn sẽ gây họa cho chúng ta. Dù Mã Tam Đao bị thương, nhưng vẫn tìm cách đối phó với Huyền Viễn Giật Phong nằm trên đất. Nhưng thật bất ngờ, Huyền Viễn Giật Phong đột nhiên có vẻ như được hồi sinh, hắn giết luôn hai tên thuộc hạ của Mã Tam Đao. Mã Tam Đao cũng bị đâm một vết thương chí mạng. Cùng lúc đó, Cốc đại ca và Trì Lãng cũng bị Lý Tùng Dương đẩy lùi không ít. Có vẻ như Lý Tùng Dương thực sự rất mạnh. Những đạo sĩ Tháp Vân Sơn và Nhỏ Mập đang đối phó với các cao thủ của Nhất Quan đạo. Nhìn thấy tình hình này, ta cũng cảm thấy lo lắng. Nếu tiếp tục như thế này, chúng ta chắc chắn sẽ bị tiêu diệt toàn bộ tại đây. Đối diện với những cao thủ như vậy, ta thật sự không muốn thả đám quỷ vật đó ra, vì bọn họ đều có biện pháp khắc chế quỷ vật. Những quỷ vật này đều rất quan trọng với ta không muốn chúng bị tổn hại. Nhưng Tử Bá thì có thể thả ra. Ngay khi Tử Bá xuất hiện, dưới sự chỉ đạo của ta, nó lao về phía Huyền Viễn Giật Phong. Tuy nhiên, khi Tử Bá vừa chạy được một đoạn, miệng của Trần Quế Long đột nhiên phát ra một âm thanh kỳ lạ. Âm thanh này giống như tiếng kêu của loài thú. Ngay khi nghe thấy tiếng động đó, Tử Bá đột nhiên khựng lại. Nó quay sang nhìn về phía Trần Quế Long, đôi mắt hung dữ của nó lập tức trở nên mơ hồ. Trần Quế Long chính là chủ nhân đầu tiên của Tử Bá, lúc này Tử Bá sẽ không bị Trần Quế Long phản chứ? Hóa ra Tử Bá vẫn có thể bị chủ nhân trước điều khiển. Ngay khi Trần Quế Long thấy ta thả Tử Bá ra, hắn liền phát ra một âm thanh kỳ quái. Lập tức, Tử Bá trở nên mơ hồ, quay vòng vòng tại chỗ. Tử Bá vốn là do Bạch Di Lặc thu phục và tặng cho Trần Quế Long. Pháp môn điều khiển Tử Bá này cũng là do Bạch Di Lặc truyền cho hắn. Sơ suất quá, ta không nên thả Tử Bá ra. Cùng với âm thanh kỳ quái từ cổ họng của Trần Quế Long, Tử Bá trở nên ngày càng hung hăng. Nó đột nhiên gầm lên một tiếng dữ dội, nhìn ta với ánh mắt độc ác. Nhóc con, Tử Bá này là của ta, ngươi nghĩ nuôi dưỡng nó một thời gian thì nó sẽ nghe lời ngươi sao? Tử Bá, giết hắn cho ta. Tử Bá lập tức đổi hướng, lao nhanh về phía ta. Khi nó áp vồ lấy ta chợt nhớ đến một câu chú mà Bát Gia đã dạy để điều khiển Tử Bá, giống như chú khống chế Tôn Ngộ Không của Đường Tăng vậy. Ngay lập tức, ta nhanh chóng niệm chú. Khi câu chú vang lên, Tử Bá lập tức hét lên một tiếng chói tai. Nó đau đớn lăn lộn trên mặt đất. Điều này khiến Trần Quế Long cũng không ngờ tới. Hắn sững sờ một lát, rồi cổ họng lại phát ra âm thanh kỳ quái kia, muốn điều khiển lại Tử Bá. Tuy nhiên, cả hai chúng ta đều đang cố gắng khống chế Tử Bá. Điều này khiến Tử Bá càng trở nên hoảng loạn, tiếng rên rỉ của nó càng trở nên thê thảm hơn. Sau khi vùng vẫy một lúc, Tử Bá đột nhiên nằm bẹp trên mặt đất không cử động. Thấy tình hình đó, ta lập tức vỗ vào ấn Thiên Cương, thu lại Tử Bá vào trong. Đúng lúc này, trận chiến lại một lần nữa thay đổi.
Huyền Viễn giật phong, toàn thân đầy máu, lao về phía ta. Khi hắn đến gần, ta mới nhận ra hắn đang liều mạng. Thực ra trước đó, đạo sĩ đã sử dụng Ma Sơn Thần Đả Thuật, mời tổ sư ra, và hắn đã gần như bị tiêu diệt. Hắn biết mình không sống được bao lâu nữa, nên đã đốt tinh huyết để thiêu đốt sinh mạng, chỉ muốn kéo vài người chết cùng hắn trước khi chết. Ngay sau đó, hắn vung trường thương như rồng đâm thẳng vào tim ta. Ta vung kiếm ngang ra, chặn đòn tấn công của hắn, nhưng sức mạnh từ trường thương khiến ta bị đẩy lùi vài bước. Tuy nhiên, lúc này Huyền Viễn giật phong cũng chẳng khá hơn. Sau cú đâm đó, hắn há miệng phun ra một ngụm máu lớn. Có lẽ tinh huyết của hắn cũng đã cạn kiệt. Huyền Viễn lão đệ, cần gì phải thế này? Ngươi sẽ chết nếu tiếp tục. Ta vốn dĩ không thể sống được nữa, trước khi chết, ta sẽ giết tên tiểu tử này trước. Nói xong, Trần Quế Long và Huyền Viễn giật phong cùng lao tới tấn công ta. Không còn cách nào khác, ta buộc phải tung ra tất cả những chiêu mạnh nhất của mình. Vận dụng Huyền Chân Ngộ Nguyên Công, yêu lực của Cửu Vĩ Hồ và khí huyết của Luyện Huyết Cầu. Dù có như vậy, ta cũng không thể chống lại được sự tấn công của hai người họ. Nhưng Huyền Viễn giật phong vừa đánh vừa mất máu, hắn chính là điểm yếu. Chơi liều thì ta sợ ai? Ngay khi hắn kiệt sức, ta né được cây đinh ba của Trần Quế Long và lập tức đâm thẳng vào hông của Huyền Viễn giật phong. Nhưng Trần Quế Long cũng đâm thẳng vào sau lưng ta. May mắn thay, áo giáp bùa vàng trên người ta không bị xuyên thủng. Ta nhanh chóng đẩy cây đinh ba ra, rồi lùi lại vài mét. Nhưng lúc đó, Huyền Viễn giật phong, dù hấp hối, vẫn đâm trường thương xuyên qua đùi ta. Thật đáng nể, trước khi chết, hắn vẫn giáng cho ta một đòn chí mạng. Thấy ta trọng thương, Trần Quế Long lại lao tới tấn công. Ta nhổ cây thương ra và vội vàng tránh né, nhưng hắn thậm chí còn không cần đinh ba nữa, ném đi và lập tức lao tới bóp cổ ta. Đến mức này, chúng ta chỉ còn cách dùng đến đòn bóp cổ nguyên thủy. Hắn bóp cổ ta, thì ta cũng bóp cổ hắn. Lúc này, trận chiến của Cốc Đại Ca và Trì Lãng cũng phân thắng bại. Dù bị cụt một cánh tay, Lý Tùng Dương vẫn mạnh khủng khiếp, đánh cho Cốc Đại Ca và Trì Lãng văng ra vài mét. Chẳng lẽ hôm nay cả nhóm chúng ta sẽ bỏ mạng tại đây? Nhìn thấy Lý Tùng Dương chuẩn bị chém xuống người Cốc Đại Ca, bỗng nhiên, một lá bùa từ đâu bay tới, đánh thẳng vào thanh kiếm của Lý Tùng Dương. Lý Tùng Dương bị hất văng mười mấy mét. Trời ạ, một lá bùa lại có sức mạnh khủng khiếp như vậy, ai vừa đến đây nữa? Biến cố này khiến Trần Quế Long, đang bóp cổ ta, cũng sững lại. Ta nắm lấy cơ hội, đá bay hắn ra xa, nhanh chóng cầm lấy kiếm thắng tà. Vừa đứng dậy, thì thấy vài bóng người xuất hiện trong hố trời này. Nhìn kỹ, ta bỗng chấn động toàn thân, những người xuất hiện lại là mấy lão đạo sĩ. Dẫn đầu là một lão đạo râu tóc bạc phơ, mặc áo bảo tím, nhìn qua đã biết là một lão thiên sư. Ta còn chưa kịp hiểu chuyện gì xảy ra, thì đột nhiên nhỏ mập hô to đầy phấn khích: Chí Thanh sư thúc, ngài sao lại tới đây? Trời ạ, hóa ra là người của Long Hổ Sơn. Lập tức, đám người đang chiến đấu nhanh chóng tách ra, mỗi bên tụ lại với nhau. Ta cũng nhanh chóng bước về phía Cốc Đại Ca. Chí Thanh sư thúc, lâu rồi không gặp. Hoa Phong, sao ngươi lại ở đây? Ta và bạn bè đến đây tìm huyết diễm Hoàn Dương Thảo, nhưng lại bị người của Nhất Quan Đạo phục kích, nên mới xảy ra đánh nhau. Nhỏ mập vừa nói vừa nhìn về phía Lý Tùng Dương và những người khác. Lý Tùng Dương chỉ với một lá bùa của lão thiên sư đã bị mất máu, giờ đây khó khăn lắm mới đứng dậy được. Tìm thấy huyết diễm Hoàn Dương Thảo chưa? Nếu có thì cho sư thúc mượn một ít. Không có, ta không thấy huyết diễm Hoàn Dương Thảo. Nhỏ mập không ngốc, nếu có thứ tốt, chắc chắn cậu ta sẽ không cho đi dễ dàng, kể cả với sư thúc của mình cũng không. Sư thúc, đám người Nhất Quan Đạo này thật đáng ghét, chúng đã giết không ít người của chúng ta. Gặp được họ rồi, ngài giúp chúng ta với. Từ xưa đến nay, chính tà không đội trời chung. Bao năm qua, tàn dư của Nhất Quan Đạo vẫn ngông cuồng như vậy. Đã gặp được rồi, Long Hổ Sơn ta sẽ trừ khử bọn chúng, thay trời hành đạo. Nói xong, lão thiên sư lắc mình, lao thẳng về phía Lý Tùng Dương và đám người của hắn. Lý Tùng Dương bị thương biết mình không phải là đối thủ của lão thiên sư áo tím, liền hô lớn: Chạy mau! Lập tức đám người Nhất Quan Đạo chạy tán loạn, nhưng vẫn có vài chục tên tay sai bị hạ gục. Cả bọn chúng ta đều ngơ ngác, không ngờ nổi rằng người của Long Hổ Sơn lại tham gia vào chuyện này. Giờ thì an toàn rồi, chúng ta liền bắt đầu băng bó vết thương. Lúc này ta chú ý thấy Mã Tam Đao vừa rồi bị Huyền Viễn giật phong đâm vài nhát, nhưng vẫn sống. Dù sao cũng là người đã từng kề vai sát cánh chiến đấu, không thể thấy chết mà không cứu. Ta lấy ra đan dược của tiệm thuốc nhà họ Tiết, cho Mã Tam Đao uống để cầm máu. Nhưng điều thú vị là, trong tình huống nguy hiểm như vậy, đám đạo sĩ của Tháp Vân Sơn quả thật mạng lớn, không ai trong số họ chết. Chúng ta ở trong hố trời này khoảng 20 phút, thì lão thiên sư áo tím quay trở lại, tay cầm theo một cái đầu hỏi: Người này là ai? Kiếm thuật cũng không tệ, nhưng tiếc là lạc lối rồi. Lúc này ta mới nhận ra đó là Lý Tùng Dương. Trời ạ, Lý Tùng Dương thật là xui xẻo. Lão thiên sư, người này tên là Lý Tùng Dương, là cao thủ được Bạch Di Lặc tự mình dạy dỗ. Ngài giết hắn, chắc chắn là thay trời hành đạo. Chẳng trách có vài chiêu thức, hóa ra là đệ tử của yêu nghiệt đó. Đúng rồi sư thúc, ngài đến đây làm gì? Ta nhận lệnh của trưởng giáo đến đây lấy huyết diễm thảo. Không ngờ vừa tới đây thì gặp các ngươi. Các ngươi đã tìm thấy bảo vật chưa? Nhỏ mập nhất thời không biết phải trả lời thế nào. Ta vội bước lên, lễ phép nói: Bẩm lão thiên sư, chúng tôi vừa mới biết nơi đây không có huyết diễm Hoàn Dương Thảo, mà là hang ổ của phân đà Quế Nam của Nhất Quan Đạo.
Bọn chúng cố tình tung tin rằng nơi đây có huyết diễm hoàn dương thảo, mục đích là để thu hút các cao thủ đến đây làm thức ăn cho cây ma viêm quỷ thụ. Bọn Nhất Quan đạo này đúng là hèn hạ, lúc nào cũng làm mấy chuyện mờ ám như thế. Nhưng theo ta biết, trên cây ma viêm quỷ thụ này phải kết quả mới đúng. Bọn chúng dẫn các cao thủ đến đây để cho ma viêm quỷ thụ hấp thụ tu vi của những người đó, khiến quả của cây nhanh chóng trưởng thành, đúng không? Lời đã nói đến đây rồi, ta cũng không cần giấu giếm nữa. Ta lập tức thoải mái lấy một quả của cây ma viêm quỷ thụ từ trong gương long hổ ra, đưa cho lão thiên sư. Không giấu gì lão thiên sư, trên cây ma viêm quỷ thụ này quả thật có quả, chính là thứ này. Chúng tôi đã hái hết rồi, không ngờ rằng chúng tôi đến đây lại bị người khác lừa gạt. Nơi đây hoàn toàn không có huyết diễm hoàn dương thảo, đúng là chuyến đi công cốc. Sư thúc, ngài không đến công cốc đâu, nếu ngài đến muộn thêm 10 phút, chắc là chúng tôi đã mất mạng rồi. Lão thiên sư, cảm tạ ngài đã cứu mạng, ơn này không biết lấy gì báo đáp. Chúng tôi đã hái hết quả trên cây ma viêm quỷ thụ, tặng các ngài mấy quả coi như là đền ơn cứu mạng. Vừa nói, ta vừa vẫy tay gọi lão đạo sĩ Lôi Thôi. Lúc này, hồn mị linh đã rời khỏi thân thể lão đạo sĩ, tên đó giờ có thể đi lại được rồi. Lão đạo sĩ Lôi Thôi miễn cưỡng bước tới, lấy từ túi càn khôn bát bảo ra 2 quả đưa cho ta. Ta làm sao có thể nhận đồ của lớp hậu bối các ngươi, vô công bất thụ lộc, các ngươi mang về đi. Lão thiên sư cứ lấy vài quả đi, những quả này phải vài trăm năm mới kết trái. Chúng tôi vẫn còn vài quả. Nghe vậy, lão thiên sư cảm ơn rồi nhận lấy. 3 quả đổi lấy mạng sống của bao nhiêu người chúng ta, quả là lãi to rồi. Như vậy sẽ không nợ ân tình của những người già trên Long Hồ Sơn. Sau khi biết ở đây không có huyết diễm hoàn dương thảo, lão thiên sư áo tím có vẻ không vui. Ông ấy vẫy tay nói với chúng tôi, các ngươi cứ tự nhiên, ta sẽ đi dạo quanh đây. Nói rồi, lão thiên sư chống gậy tiến sâu vào rừng rậm. Tôi đoán lão thiên sư có lẽ không tin lời chúng tôi nói. Ông ta muốn tự mình tìm xem liệu ở đây có huyết diễm hoàn dương thảo không. Đám người già này đúng là có nhiều mánh khóe, nhưng họ muốn tìm thì cứ tìm thôi. Điều quan trọng là chúng tôi giờ đã có thể hoàn toàn chắc chắn rằng nơi này thực sự không có huyết diễm hoàn dương thảo, chỉ là một âm mưu của phân đà Quế Nam của Nhất Quan đạo mà thôi. Sau một hồi xáo trộn, tất cả đều kiệt sức. Những người đi cùng chúng tôi đến đây đã có không ít người bỏ mạng. Người của hội Bào Ca toàn bộ bị tiêu diệt, Mã Tam Đao chỉ còn lại một mình, sống sót được hay không vẫn còn là một chuyện khác. Đám lính Nhật Bản cũng chết sạch và giáo phái Bái Hỏa cũng tổn thất nặng nề mà chẳng thu được gì. May mà những quả này đều vào túi của chúng tôi. Sau đó chúng tôi nghỉ ngơi một chút rồi chuẩn bị rời đi. Anh Mập cõng Mã Tam Đao bị thương nặng rời khỏi đây. Dù sao nếu để hắn lại dưới hố này, chắc chắn là chết. Sau đó chúng tôi đi theo đường cũ quay về, nhưng giữa đường, Chí Lệ chỉ cho chúng tôi một lối thoát khác. Dù sao thì quá nhiều người bị thương, leo ra khỏi hố là rất khó. Chí Lệ nói rằng nếu đi theo dòng sông ngầm, chúng tôi có thể ra khỏi khu rừng nguyên sinh. Thì ra còn có cách dễ dàng như thế. Sau đó chúng tôi tùy tiện dùng cành cây quanh đó đóng 2 chiếc bè, rồi cứ thế xuôi theo dòng sông ngầm mà đi. Cũng không biết đã trôi bao lâu, khi ra ngoài thì trời đã tối. Vì tiêu hao quá nhiều, nên khi vừa ra khỏi khu rừng nguyên sinh, lão đạo sĩ Lôi Thôi đã nhóm lửa nướng đồ ăn. Chí Dung nhìn chằm chằm vào lão đạo sĩ Lôi Thôi với đôi mắt sáng rực, nói: "Sư huynh Chỉ Văn, không ngờ huynh còn biết làm đồ nướng. Thật giỏi quá, sư huynh Chỉ Văn của cô có nhiều tài lắm, toàn là tuyệt chiêu truyền đời. Không biết cô gái nào sau này lấy anh ấy, chắc chắn sẽ sống hạnh phúc lắm. Có khi sinh một lèo 8 đứa." Nghe tôi nói thế, lão đạo sĩ Lôi Thôi dù không nói gì, nhưng khóe miệng đã sắp ngoác tới tận mang tai. Nhưng vừa khi nụ cười xuất hiện, "Tiểu Kiếp, anh La chẳng phải bị đau thận sao? Anh ấy mà sinh được 8 đứa, tôi thấy sinh một đứa còn khó." Vừa dứt lời, sắc mặt của lão đạo sĩ Lôi Thôi lập tức thay đổi. "Anh Mập, lát nữa mày không được ăn nữa, chỉ được ăn thịt dê thôi." "Tại sao chứ, đến cả sự thật cũng không được nói à?" "Cái sự thật quái gì mày đang nói vậy? Đừng nói nữa." Lập tức gương mặt của Chỉ Dung đỏ bừng. Lão đạo sĩ Lôi Thôi rất được yêu thích trong Mão Sơn phái, dù sao cũng là người đứng đầu trong thế hệ trẻ. Hồi trước, Chỉ Dung còn tặng quà cho lão đạo sĩ Lôi Thôi, tôi nhìn một cái là biết ngay cô ấy có ý với ông ta. Điều bất ngờ là Chỉ Lệ lại đưa miếng thịt nướng đầu tiên cho Ca San. Nhưng Ca San ngay lập tức lùi lại 2 bước, nói: "Tôi tự lo được." Vừa nói, Ca San vừa bước lại gần tôi và ăn. "Ca San, mày đúng là chẳng biết nhìn tình thế gì cả. Chỉ Lệ đưa cho mày thì cứ nhận đi chứ." "Anh Ngô." Nói xong, Ca San đỏ mặt. Tôi nhận ra Ca San đôi khi rất thú vị, khi đã tàn nhẫn thì rất tàn nhẫn, nhưng khi xấu hổ lại như một đứa trẻ. Sau khi ăn uống no nê, lão đạo sĩ Lôi Thôi lén lút lại gần nói: "Anh Ngô Lục, có chuyện này tôi muốn bàn với anh. Là chuyện liên quan đến quả ma viêm quỷ thụ à? Trước đó chúng ta đã cho lão đạo sĩ Long Hồ Sơn 3 quả, giờ còn lại 15 quả. Anh nghĩ chia thế nào cho hợp lý? Trước tiên, anh em chúng ta mỗi người phải có 1 quả, phải cho mấy lão đạo sĩ của Tháp Vân Sơn vài quả. Mã Tam Đao trông có vẻ không qua khỏi, nhưng cũng phải cho hắn 1 quả. Còn về Chỉ Lệ và Chỉ Dung, cậu định tính sao? Các cô ấy đều là sư muội cùng môn phái của cậu mà. 2 sư muội này không cần phải cho đâu, các cô ấy chỉ đến đây để mở mang tầm mắt thôi. Nếu không có chúng ta giúp đỡ, họ đã bị người của Bái Hỏa giáo giết chết rồi. Thôi, cho 1 quả đi, cậu là sư huynh mà, phải thể hiện chút tư cách sư huynh chứ. Không thì nhìn không hay đâu, tùy thuộc thôi, dù sao chúng tôi cũng đi theo cậu mà."
cậu tự quyết định đi. Còn về phía ông Tam gia thì sao? Chúng ta nên đưa tiền hay đưa quả của ma viêm quỷ thụ? Đưa tiền thôi, ông Tam gia đến đây là vì tiền mà. Nhưng tiền thì cậu phải trả đấy, đừng mong tôi trả nhé. Tôi không có tiền đâu. Lúc nào nhắc đến tiền là cậu ta lập tức thoái thác ngay. Sau đó chúng tôi nghỉ ngơi ở đây một buổi sáng. Tỉnh dậy, tôi phát hiện vết thương trên chân đã lành. Tôi đoán chắc là nhờ lúc trước tôi dùng quả cầu hút máu nuốt một con ma cà rồng. Cái đó có khả năng tự phục hồi rất mạnh. Có được khả năng này, thậm chí còn tốt hơn cả cánh hoa bách niên tuyết liên của lão đạo sĩ Lôi Thôi. Sau đó chúng tôi đi trong rừng nguyên sinh 2 ngày, cuối cùng đến một thị trấn nhỏ. Đến nơi rồi, mọi người bắt đầu chia tay. Lão đạo sĩ Lôi Thôi lấy ra 5 quả ma viêm quỷ thụ đưa cho đạo trưởng Từ Niệm. Đạo trưởng Từ Niệm, chuyến đi lần này nhờ các vị đạo trưởng mà chúng tôi được chăm sóc. Đây là một ít quả của ma viêm quỷ thụ, chia cho mọi người một ít. Mong các vị đừng chê ít nhé. Không được, không được, chúng tôi cũng không đóng góp bao nhiêu, những quả này đều do các cậu liều mạng mà có được. Bần đạo làm sao dám nhận. Đạo trưởng Từ Niệm, ngài cứ nhận đi. Lần trước chúng tôi còn lấy mất nguyên phách của các ngài, coi như bù đắp vậy. Chuyện trước đây mọi người đừng để trong lòng, sau này chúng ta đều là bạn tốt. Sau đó, đạo sĩ Luộm Thuộm liền nhét quả đó vào tay pháp sư Từ Niệm. Vậy thì đa tạ mấy vị tiểu hữu, tôi có vài tấm bùa truyền âm ở đây, các cậu cầm lấy. Sau này nếu có việc cần đến sự giúp đỡ của Tháp Vân Sơn, dù có vào núi đao, biển lửa, cũng không từ nan. Đạo sĩ Luộm Thuộm cười, vội vàng nhận lấy và nói: đạo trưởng Từ Niệm cứ yên tâm, sau này có cơ hội kiếm tiền, chúng tôi sẽ gọi các ngài ngay. Chúng tôi là người tu luyện, tiền bạc chỉ là vật ngoài thân. Tâm nguyện cả đời của bần đạo là làm rạng danh Tháp Vân Sơn của chúng tôi, để danh tiếng vang khắp giang hồ. Vì vậy, nếu có thiên địa linh bảo nào giúp tăng cường tu vi, các vị nhớ gọi chúng tôi một tiếng là được. Được thôi, được thôi, nếu có cơ hội chắc chắn chúng tôi sẽ gọi các vị tiền bối đến trợ giúp. Đạo sĩ Luộm Thuộm rất khéo léo trong cách ứng xử, khiến các đạo sĩ Tháp Vân Sơn rất vui vẻ. Nhưng trong lòng tôi hiểu rõ, sau này chắc chắn không thể gọi những đạo sĩ Tháp Vân Sơn này nữa. Họ quá thật thà, chẳng biết sợ gì cả. Lần này may mắn là gặp chúng tôi. Sau đó, đạo sĩ Luộm Thuộm đưa thêm một quả cho Chỉ Lệ. Sư muội Chỉ Lệ, cô cầm lấy đi, bên chúng tôi cũng không còn nhiều, chỉ có thể chia cho các cô 2 quả thôi. Em về hỏi sư phụ của em đi, ngài ấy chắc chắn biết cách sử dụng. Tôi không cần, các anh cứ giữ đi. Tôi và sư muội Chỉ Dung chỉ muốn đi để mở mang tầm mắt. Mới xuống chưa bao lâu đã gặp bọn người Bái Hỏa giáo. Nếu không có các anh, chúng tôi đã mất mạng rồi. Đây là lần đầu tiên chúng ta hợp tác. Sau này có cơ hội, chúng tôi sẽ rủ các anh tham gia cùng. Nhưng tôi sẽ ở lại tu luyện tại Mao Sơn. Việc các anh làm quá nguy hiểm, dù có ra ngoài, tôi cũng không thể mang theo sư muội. Nói xong, Chỉ Lệ và Chỉ Dung liền chào tạm biệt chúng tôi. Giờ còn có Mã Tam Đao nữa, nhưng anh ấy bị thương nặng quá, chúng tôi đành phải để anh ấy nghỉ tại khách sạn ở thị trấn. Dù sao giờ anh ấy cũng nói chuyện được rồi. Chúng tôi đã liên lạc với gia đình anh ấy. Một ngày sau, có 2 người thân của Mã Tam Đao đến. Chúng tôi đưa cho anh ấy một quả ma diễm quỷ thụ. Ban đầu Mã Tam Đao từ chối, anh ấy rất biết ơn chúng tôi, nói rằng chúng tôi không vứt anh ấy xuống hố trời đã là nhân nghĩa rồi. Sao còn có thể nhận đồ của chúng tôi? Anh Phùng Tam, anh đã mang theo nhiều anh em đến đây, tất cả đều bỏ mạng ở hố trời. Quả ma diễm quỷ thụ này, dù chúng tôi không biết dùng nó như thế nào, nhưng chắc chắn rất có giá trị. Nếu anh không dùng, hãy bán nó đi, số tiền đó sẽ giúp lo cho gia đình các anh em đã khuất. Nghe tôi nói vậy, Mã Tam Đao vô cùng xúc động, liên tục cảm ơn chúng tôi. Nói rằng sau này nếu chúng tôi đến Tây Bắc, chắc chắn sẽ tiếp đãi như khách quý. Sau đó, chúng tôi cùng Tam gia trở về Yến Bắc Thành. Ban đầu Tam gia định về thẳng quê ở Đông Bắc, nhưng ông ấy không nói lời tạm biệt. Chúng tôi cũng không thể đuổi ông ấy đi. Tôi đoán rằng Tam gia chắc cũng muốn biết những quả ma diễm quỷ thụ này rốt cuộc có tác dụng gì, cho nên mới theo cùng. Các cậu có biết quả của cây ma diễm quỷ thụ 500 năm mới ra quả một lần có tác dụng gì không? Khi chúng tôi và ông Triệu Ba họ mang theo những quả đó trở về Yên Bắc, ông Triệu Ba cũng không nói gì về việc từ biệt. Tôi đoán là ông ấy muốn xem quả của cây ma diễm quỷ thụ có tác dụng gì. Chúng tôi vừa về đến Tứ Hợp Viện, chú Hổ đã vội vàng chuẩn bị bữa tối. Bát Gia nghe thấy tiếng động cũng liền bay tới ngay. Bát Gia, sao hôm nay trông ông lại phong độ thế? Vẫn cứ anh minh thần vũ như thường, cách xa 8 dặm đã cảm nhận được sự uy nghi của ông. Cũng bình thường thôi, chỉ đứng thứ 3 trên thế giới. Bát Gia vốn dĩ sinh ra đã đẹp trai rồi, sao nào, nhìn các cậu phấn chấn thế này, chắc chắn đã lấy được huyết diễm hoàn dương thảo rồi hả? Đúng là lấy được, nhưng không phải là huyết diễm hoàn dương thảo. Chuyện gì đây, không phải huyết diễm hoàn dương thảo à? Vậy các cậu mang thứ gì về, có ích gì không? Lão đạo sĩ lập tức lấy ra một quả từ cây ma diễm quỷ thụ. Bát Gia vừa nhìn thấy quả trong tay lão đạo sĩ, đôi mắt nhỏ lập tức tròn xoe, nói: quả ma diễm, đây là quả hái từ cây ma diễm quỷ thụ phải không? Không thể không nói, Bát Gia đúng là bách khoa toàn thư của giới giang hồ, hình như chẳng có thứ gì mà ông ấy không biết. Bát Gia, làm sao ông biết đây là quả của cây ma diễm quỷ thụ? Hồi tôi còn trẻ rong ruổi khắp giang hồ, đi khắp 4 biển, đã từng thấy qua không ít thứ. Cây ma diễm quỷ thụ này tôi cũng từng thấy một cây. Đây là một loài thực vật cổ đại, ngày nay gần như tuyệt chủng rồi. Không phải các cậu tìm được nó trong thiên hố chứ?
Đúng vậy, Bát gia quả nhiên danh bất hư truyền, hiểu biết thật nhiều, không phục không được. Bát gia, chúng tôi thấy rất nhiều người tranh giành thứ này, vì vậy chúng tôi đã mang về. Không biết quả ma diễm này có tác dụng gì, để tôi dạy cho các cậu bài học, để các cậu biết về hồ cổ lão Giang. Mặc dù các cậu không lấy được huyết diễm hoàn dương thảo, nhưng việc có được quả ma diễm cũng không tệ. Theo như tôi biết, cây quỷ ma diễm này 100 năm mới nở hoa, 500 năm mới kết quả. Nó hấp thụ tinh hoa của trời đất, đồng thời nó cũng là một loại cây ăn thịt. Bất kể là người hay động vật, chỉ cần đến gần phạm vi của cây quỷ ma diễm này, sẽ bị rễ của nó tấn công, xuyên qua cơ thể, nuốt chửng nội tạng và máu. Nó sẽ tích trữ năng lượng từ máu thịt vào quả của nó. Nếu một tu sĩ bị nó nuốt chửng, nó cũng sẽ hấp thụ được tu vi của tu sĩ đó, tích trữ trong quả của nó. Suốt hàng trăm năm qua, cây quỷ ma diễm này không biết đã nuốt chửng bao nhiêu sinh linh, hấp thụ linh khí của trời đất và tạo hóa của mặt trời mặt trăng. Mỗi quả của nó đều vô cùng quý giá, nếu lấy được quả đó để luyện hóa, chắc chắn sẽ tăng tu vi rất nhiều. Hơn nữa, nó còn có tác dụng kéo dài tuổi thọ, giống như ăn nhân sâm vậy. Bát gia, có thể tăng được bao nhiêu tu vi? Nói đơn giản thôi, tiểu kiếp đang tu luyện công pháp nội gia mà Lý lão đầu truyền dạy Huyền Chân Ngộ Nguyên công. Hiện giờ, vừa mới đột phá một cảnh giới, nếu dùng quả ma diễm này, chắc chắn rất nhanh sẽ đột phá lên cảnh giới thứ hai. Chỉ đột phá một tầng thôi sao? Nhóc con, cậu tưởng vậy là ít sao? Chính là lão Lý tài ba như thế, muốn đột phá được một tầng của Huyền Chân Ngộ Nguyên công, cũng cần phải khổ tu hàng chục năm. Các ngươi chỉ cần ăn một quả là có thể tiết kiệm được hàng chục năm tu luyện. Quả thực là một món hời lớn. Nghe ngài nói thế thì quả thật là đồ tốt, vừa hay chúng ta có thể mỗi người một quả. Rốt cuộc các ngươi kiếm được bao nhiêu quả? Đạo sĩ Luộm Thuộm nói rồi lấy hết tất cả quả ma diễm ra. Trời ơi, các ngươi phát tài rồi, một lúc kiếm được nhiều thế này. Trước đó còn nhiều hơn, chia cho Long Hổ Sơn 3 quả, cho lão đạo sĩ của Tháp Vân Sơn 5 quả và 2 quả chia cho những người khác. Chủ yếu là vì bọn họ đã chiến đấu bên cạnh chúng ta. Hơn nữa, người của Long Hổ Sơn còn cứu mạng chúng ta. Không cho họ thì cũng không được, như vậy cũng hợp lý thôi. Đi lại ở giang hồ phải quan tâm đến mọi mặt. Còn 8 quả nữa, các ngươi chia nhau cũng đủ rồi. Lát nữa ta sẽ mở một dược phòng để các ngươi đi lấy thuốc. Ta sẽ chỉ cho các ngươi cách luyện hóa, phải nhanh chóng ăn thứ này để tránh đêm dài lắm mộng. Nói rồi Bát gia bay qua bên kia để viết toa thuốc. Đợi Bát gia vừa đi, Tam gia nhìn đống quả ma diễm dưới đất với đôi mắt sáng rực. Nhà kia nhìn ông ta biết lão cũng muốn mỗi người một quả, nhưng ta không định cho lão. Tam gia lúc nào làm việc cũng thu hoa hồng, ban đầu đã nói rõ là sẽ trả bằng tiền rồi. Quả ma diễm này quý giá thế, lão ta cũng không chuyên tu luyện, lấy cũng chỉ phí phạm. Quan trọng là tôi muốn giữ một quả cho Bát gia. Bao nhiêu năm qua, Bát gia luôn chăm sóc chúng tôi, những người nhỏ tuổi hơn, chưa bao giờ yêu cầu chúng tôi bất cứ điều gì. Hiện giờ có được món đồ quý thế này, chắc chắn phải tỏ lòng kính trọng với ông ấy. Tôi vẫn nhớ lần đó khi tên quý tộc Mãn Thanh Kim Tinh Nguyên tìm đến, Bát gia đối phó hắn dường như còn thiếu chút nữa. Cuối cùng là Trương gia gia mới tiếp chiêu, nếu Bát gia có thể tăng thêm chút tu vi, sau này có thể đơn độc đối đầu với Kim Tinh Nguyên. Bát gia mạnh lên, chúng tôi ai cũng được lợi. Vì thế không đợi Tam gia mở lời, tôi đã lấy ra một tấm thẻ đưa cho ông ấy. Tam gia, lần này đi cùng chúng tôi xuống vực tìm đồ, ngài thật sự rất vất vả rồi. Thông thường khi Tam gia nhận việc, luôn là 2-3 triệu tiền hoa hồng. Lần này quá nguy hiểm, để tỏ lòng biết ơn, tôi đưa ngài 5 triệu. Thiếu gia Ngô, tôi không nói cần tiền mà. Nghe vậy, đạo sĩ Luộm Thuộm liền xen vào. Tam gia đúng là người chính nghĩa, quả ma diễm không lấy, cũng không nhận tiền. Thế nào cũng không được, dù nói gì cũng phải lấy chút gì đó, không thì chúng tôi không yên tâm. Đạo sĩ Luộm Thuộm đúng là hiểu lòng tôi, quả ma diễm quý giá như vậy, chắc chắn không thể dễ dàng tặng người nữa. Vì vậy, đạo sĩ Luộm Thuộm phối hợp với tôi để diễn. Vừa nói ra câu đó, đã chặn đứng đường lui của Tam gia. Ngay lập tức, tôi nhét tấm thẻ 5 triệu vào tay Tam gia. Tam gia, tiền này ngài nhất định phải nhận, lần sau chắc chắn chúng tôi sẽ lại tìm đến ngài. Biểu cảm của Tam gia có phần bất lực, nhưng cũng đành phải cầm lấy tấm thẻ ngân hàng đó. Tôi biết ông ấy rất muốn một quả ma diễm, dù có mang bán cho Vạn La Tông, ít nhất cũng có thể bán được hơn 50 triệu. Nhưng làm nghề nào cũng có quy tắc riêng, Tam gia chỉ nhận tiền công dẫn đường, những việc liều mạng là do chúng tôi làm. Sau khi mọi việc xong, ông ấy nhận những gì ông ấy đáng nhận. Những gì không phải của mình thì dù có tốt đến mấy cũng không thuộc về ông ấy, không thể phá vỡ quy tắc. Sau khi nhận 5 triệu, Tam gia cũng không còn gì vướng bận. Buổi chiều, ông ấy đã trở về Đông Bắc. Sau đó, chúng tôi tiếp tục bận rộn, lấy dược liệu từ phòng thuốc của Bát gia. Trong nửa tháng tiếp theo, chúng tôi thay nhau trông coi lò luyện. Luyện suốt nửa tháng mới luyện được 9 viên đan từ 8 quả ma diễm. Mỗi người chúng tôi một viên, nhưng chúng tôi muốn dành viên dư ra cho Bát gia. Không ngờ, Bát gia lại không cần. Bát gia, mặc dù đan dược luyện từ quả ma diễm này không có tác dụng lớn với người như ngài, nhưng nó thể hiện lòng thành của chúng tôi. Bao nhiêu năm qua ngài luôn chăm sóc chúng tôi, giúp đỡ chúng tôi rất nhiều. Xin hãy cho chúng tôi cơ hội được thể hiện lòng biết ơn. Nếu không, lần sau chúng tôi sẽ ngại nhờ ngài giúp đỡ. Tiểu kiếp, giữ lấy đi. Đan dược luyện từ quả ma diễm này dược lực quá mạnh, không thể dùng 2 viên cùng lúc được. Nếu không các ngươi sẽ không chịu nổi.
1 năm sau dùng thêm viên nữa, tu vi của các ngươi sẽ tăng lên rất nhiều. Anh em chúng ta mỗi người một viên, ta không thể đặc biệt hơn. Viên đan dược còn lại chính là của Bát gia, đó là quyết định của tất cả chúng tôi. Nếu ngài không lấy, chúng tôi sẽ đem tặng cho Tam gia. Ông ấy chắc chắn muốn. Cậu nhóc thối tha, đừng lấy chuyện này ra dọa tôi. Từ nhỏ cậu lớn lên dưới sự giám sát của tôi chẳng lẽ không hiểu mấy toan tính của cậu. Nếu muốn tặng thì cứ đưa thẳng cho họ nhà họ Triệu là được. Ngài không cần sao? Được thôi, từ giờ tôi sẽ không để Tiểu Tiêu chơi với ngài nữa. Và tôi cũng sẽ báo với Dương Mộng Phàm, không cho cô ấy đến tứ hợp viện nữa. Ngài sẽ sống cô đơn xem sao, tôi muốn xem ngài sẽ làm thế nào. Cậu nhóc thối tha, Tiểu Tiêu là của tôi, Tiểu Mộng Phàm cũng là của tôi. Sao cậu dám không cho tôi gặp họ? Không cho gặp Tiểu Tiêu và Dương Mộng Phàm còn đau hơn cả việc giết tôi. Ngài muốn hay không? Nếu không, tôi sẽ gọi cho Dương Mộng Phàm, bảo cô ấy đừng bao giờ đến tứ hợp viện nữa. Được rồi, mấy cậu nhóc thối tha này, tôi đã nói không cần, mà các cậu vẫn cứ ép. Làm gì có chuyện như vậy? Thôi được, tôi nhận, đó mới là Bát gia tốt. Nói rồi, tôi ném viên đan dược, Bát gia bay lên bắt lấy rồi đi sang phòng bên cạnh. Có lẽ ông ấy thật sự cảm động, về phòng bên cạnh lén lau nước mắt. Còn tôi sau khi nuốt viên đan, có thể nhanh chóng đột phá lên tầng 2 của Huyền Chân Ngộ Nguyên Công. Khi đó tôi sẽ có thể luyện chiêu thứ 4 của Hàn Băng Cửu Kiếm. Chiêu thứ 4 gọi là Băng Giáp Phi Tướng. Khi tôi thi triển chiêu này, sẽ tạo ra một người khổng lồ bằng băng giúp tôi chiến đấu. Sau đó mọi người ở lại với tôi 1 tháng mà không có việc gì. Rồi ai nấy đều về nhà với mẹ của mình. Nhưng chuyến đi hố trời lần này không chỉ không kiếm được tiền mà còn mất 5 triệu. Tôi phải nhanh chóng kiếm tiền lại thôi. Còn chú Hổ nói rằng có một doanh nhân tên Chu Kinh đã đến vài lần, bảo tôi mau chóng đi xem vụ làm ăn này.